Ok, xin chào tất cả anh chị và các bạn, thì mình là Tuấn đây và Tuấn đang có mặt tại Bình Thạnh để chuẩn bị đi quay đi review cho anh chị em một cái tiệm cá của một người bạn rất là đặc biệt. Và bật mí là bạn này cũng có một kênh YouTube cũng gần nút bạc các bạn. Ok, bây giờ mời các bạn đi theo chân mình ha. Và đây là cửa hàng của bạn các bạn ha, cửa hàng cá cảnh The Fish Love ha các bạn ha. Sỉ lẻ và tư vấn thiết kế hồ cá và hồ thủy sinh. Ở đây có địa chỉ là số 2 Trương Đăng Quế, phường 1, quận Gò Vấp các bạn ha. Số điện thoại của bạn thì chút nữa mình sẽ chèn trên cái video sau ha. Đây là bạn Brian các bạn ha. Cũng 4 năm không gặp em rồi ha. Dạ. Đâu hơn chứ. Hơn 4 năm hả? 20 chắc là 7 năm 8 năm á. Lâu á. Cái lần sau này nói chuyện cũng có nhưng mà lâu á. Mình đeo cái mic trước đi. Thì giới thiệu các bạn, Brian là một YouTuber về chia sẻ kinh nghiệm về cá cảnh. Ngày trước là Guppy với Meta ha. Và là bạn là được gọi là gì ta? Việt kiều. Nói Việt kiều ra thì có nói là mình hồi trước là ở bên Mỹ, giờ thì về Việt Nam để ở cùng với gia đình, để mình có một cái tiệm cá nhỏ nhỏ là mở ra thì vừa làm vừa đa thỏa mãn đam mê. Thôi trước tiên là anh nhờ em dắt anh và các bạn đi tham quan cái tiệm mình trước đi. Rồi sau đó anh em mình sẽ ngồi lại nói về câu chuyện từ một người bán cá ở nước ngoài và mình về Việt Nam ha. Rồi. Ok, bây giờ thì tiệm của mình thì nó cũng không có gọi là lớn như mấy tiệm khác. Thì mặt hàng cá thì thấy cũng được thôi chứ không có so sánh. Như các bạn thấy ở đây thì mình sẽ có hai cái khu vực. Khu vực đây thì đa số là những cái dòng cá mà cộng đồng cho những người dễ chơi đó. Bây giờ mình sẽ đi từ con trước các bạn ha. Một cái điểm mà mình thích ở tiệm của Ryan đó là cái cách bày trí các bạn ha, rất là cây cảnh thủy sinh ha, nền nếp đồ các kiểu ha. Thường mình sẽ rất là ít bắt gặp ở những tiệm cá mà họ có cái bày trí như vậy. Tại vì thứ nhất là cái khi mình bán cá đó, mình sẽ rất là khó múc nè. Dạ đúng rồi. Thứ hai nữa là vệ sinh nó cũng hơi khó khăn nữa. Nhưng mà mình nghĩ rằng là ai nuôi cá cũng sẽ yêu cái đẹp. Và cái bày trí này của mình anh thấy là rất là đẹp. Và khi mà anh nhìn vào là anh sẽ muốn mua ngay. Đó là cái điểm hay ở đây. Và đầu tiên thì mình sẽ nói về ở đây mình có gì ta? Lấy mấy cái dòng cá muốn bình tích bình thường, cá thủy sinh ha. Thủy sinh, dòng thủy sinh bình thường. Ở đây thì bạn có một cái bảng giá ở trên đây các bạn ha. Hình như là cái hồ này nó không phải là cái tên này ha. Ở dưới đây thì mình có cây thủy sinh nè các bạn. Một số loại cây thủy sinh. Cây này tên gì em? Cây đấy là cây, nó gọi là cây gai dừa nước. Nó cái thằng cây đó nếu mà anh nuôi thì nó sẽ mọc lên mặt nước, sau đó nó ra hoa. Như trên này là anh này. Trên mặt nước rồi ra hoa ha. Đó là nó sẽ những cái nhụy trên đó. Còn hoa của nó thì nó sẽ mọc lên là nó sẽ rớt những cái hoa nhỏ như thế này. Nên nhiều khách người ta rất là thích cái dạng cây này, dễ thương ha. Đó, nó cứ mọc nhô lên là những cái nụ nó sẽ trồi ra khỏi mặt nước và ra hoa. Ở dưới đây bạn còn có mấy con sọc ngựa cánh tiên mà size sinh sản, size lớn các bạn, cũng rất là đẹp ha. Phía bên đây là cá quốc dân nè. Bạn đang có cái khuyến mãi là mua 5 tặng 1. Ở đây là giá thành các bạn ha. Rất là đẹp ha. Cái loại này là anh thấy là nó thịnh rất là nhiều năm rồi đó. Rất là đi đâu mình cũng thấy con này, thành ra người ta gọi con này là con cá quốc dân. Thì cá này là bên kia em có một cái hồ là lớn 1,5 mét để dành chuyên cho mấy con cá đấy. Mỗi lần em nhập về cả 1.000 2.000 con là em ném bên đó, xong bắt đầu là em vớt bên đó. Còn bên này là hồ trưng bày cho nó. Cái này hồ trưng bày thôi. Phía bên này mình có ông tiên size nhỏ các bạn ha. Size mini. Ở cái size này thì rất là dễ thương các bạn, nuôi nó cũng khỏe nữa, rất dễ thương ha. Mà tụi ông tiên này rất là mau lớn. Ở nhà anh có làm một cái hồ mini cho con anh nuôi là chắc là lúc mua về nó cỡ size này nè. Thì khoảng 1 tháng sau nó bự ở gấp 3-4 lần như vậy. Đúng rồi, ông tiên thì được cái là nó chỉ có khó chịu về cái nếu mà mình nuôi mình chỉ khó chăm sóc về cái nguồn nước mới ban đầu. Một khi nó quen nước rồi thì nó rất là khỏe. Còn ban đầu mà nó có cái tật là nhất là bị thối cái vây. Đó, mình chỉ cần chú ý cái góc đầu tiên là cái cách mình thả vào cho nó tiếp xúc với cái nước mới cho nó ổn định, là tất cả về sau thì nó thoải mái. Cái gì nó cũng ăn được và cái gì nó cũng sống tốt trong cái môi trường đó. Người ta nói là cái kiểu nuôi nó giống con cá dĩa, nhưng mà thấy nó hơi giống, nó dễ hơn nhiều. Nó dễ hơn cá dĩa rất là nhiều. Cá dĩa mà chỉ cần ăn hơi dơ một cái là 4 tay là cái nó có thể nó lật. Ở đây bạn còn có là két panda các bạn ha. Mình sẽ đi quay từ hồ cho các bạn xem ha. Các panda trắng và sọc panda ha. Có giá thành ở đây các bạn ha.
Cái này là cầu vồng em à? Dạ, cầu vồng Việt Nam đó, cầu vồng xanh đó. Dễ thương. Với lại chuột Mỹ nè. Dạ, chuột Mỹ với lại một số dòng như là chuột Ấn Độ. Cái con chuột này là chuột gì? Chuột Ấn Độ. Không, chuột Ấn Độ. Chuột Ấn Độ. Dạ, thì Việt Nam mình gọi là chuột Ấn Độ, còn cái tên của nó là nó hơi dài. Em đọc cũng hơi khó tại vì tên với Nana giống chuột gì Miss cái gì á. Em quên mấy cái tên tiếng Anh của nó rồi. Đẹp này, cái loại chuột này đẹp này, dễ thương. Anh cũng biết tên một số loại cá thủy sinh, tại vì cũng có khách hàng họ hay mua cái này. Cái này là Molly em hả? Dạ, cả Molly, mấy cái dòng Molly cánh én mà bây giờ người ta đang chuộng chơi á, nhưng mà em chỉ nhập những cái dòng mà thường giá thành thấp thôi, giá thành cho mềm. nó mềm thôi. Còn không có xài những cái dòng mà giống như là bây giờ như là dòng mắt đỏ rồi Platinum rồi Diamond Eye, mắt kim cương này nọ. Mấy cái dòng đấy thì thật sự á, là khách người ta sẽ không hiểu nếu mà người ta tới đây người ta bảo ồ một con cá cả chưa con bình tích không? đó, bình tích 500.000, 600.000 một con hoặc là 1 triệu mấy một cặp thì người ta không dám đụng vô. Nên là mình chỉ chơi những cái dòng này mình giới thiệu á thì nó sẽ đơn giản cho khách, với lại nó dễ chăm hơn. Chứ mấy cái dòng kia nó chết cái là là tiền là hơi mệt á. Hay một cái là bạn có một cái shop ở bên Mỹ á bạn ha, và khi mà về Việt Nam á, thì bạn tiếp cận rất là nhanh cái lượng khách hàng ở Việt Nam. Như là cái này mà ở bên Mỹ á, thì người ta sẽ chọn những cái loại mà đặc biệt ha, giá thành cao để mà mình nhập về, tại vì cái giá trị nhập nó cái tiền ship nó cao. Còn về đây là bạn thích nghi liền, bạn chọn những cái loại cá nó vừa túi tiền với khách hàng. Ở đây á, là mình thấy là cái hồ này nè, nó có cái rong này là đuôi trồn nha. Không, đó là rong La Hán. Rong La Hán rất là đẹp bạn, thấy không? Nhìn nó giống như là một cái mảng xanh phía bên dưới á. Bình thường trên TikTok mình hay thấy trồng cái thủy sinh mà chậu cây á, là họ hay trồng cái này là nhiều nhất. Đẹp ghê. Tại vì cái thằng dòng rong La Hán á, nó là rất là dễ cho khách người ta chơi. Và nó ánh sáng thì mình không cần phải sử dụng rất là nhiều ánh sáng như những cái thủy sinh khác. Và nó mọc cũng rất là dễ nữa. Và cái độ bung của nó, nhìn nó thật sự nếu mà chú ý kỹ á, nó khá là giống một cái cây cổ thụ mà nó có bung cái rong. Đây là những khi mà anh cho một cái chậu như thế này á, nó sẽ đưa cái rễ xuống, đưa cái rễ cong xuống mặt đất thì nhìn nó rất là hay. Có nhiều khách em mua về xong rồi chụp lại cho em cái hình á, rất là đẹp khi mà người ta để trong cái chậu mà ta cắm thẳng xuống dưới nó cứ rễ xuống. Với lại nếu mà nhìn ở trên nhìn xuống dưới thì nó bung xòe ra như tiểu vỏ thác vậy á. Ở đây bạn còn có con này là nó có nhiều loại con trong đây nè. Là mấy dòng mà ba đuôi thì nó có Ranchu, Ping Pong, Oranda. Mấy dòng phổ thông người ta rồi hạt đỉnh hồng. Hạt đỉnh hồng. Dễ thương, tụi này rất là dễ thương. Dễ nuôi, dễ chăm, với lại tụi này thì cho gì ăn cũng được. nó ăn hàng ngày nó ăn mấy lần luôn á. Cứ cho nó ăn, cứ cho là ruột thẳng mà ăn là ra. cái khó của mấy bạn này là cái lọc á, tại vì nó ăn nó bị phân nhiều á. Dễ thương, giá thành cũng rất là ổn định các bạn ha, giá rất là mềm. Ở đây thì mình thấy có con này là neon. Nó kéo dài xanh hết người là neon vua ha. Neon vua với neon xanh, hai dòng neon xanh. Và trong đây có một số dòng của short fin nhỏ nhỏ, mấy con lau kiến short fin mà người ta hay chơi. Mấy con này là không, mấy con này là chuột. Mấy con này là albino. Albino là mấy cái dòng chuột. Còn ở đây cho nó quét dọn thôi. Ý em nói là mấy con nằm bên trong đúng không? Đúng rồi, nó có những nhỏ. Đây còn mấy con nhỏ này các bạn. Tụi này nó còn lớn nữa đúng không? Lớn thì cỡ bằng cỡ 3 ngón tay, size của nó tầm 3 ngón tay là nó là max size của nó. Ở đầu nó sẽ có mấy cái râu á. Nó có 2 dòng chính của nó là dòng short fin với long fin. Ở đây bạn có giá nào bạn? Short fin ha. Bé này là có giá là 60.000 ha. Dễ thương. Phía bên này á, thì mình có là cá kim tơ với dòng Nana và dòng cá tam giác. Nhưng mà kim tơ thì bên em đã hết rồi, bữa khách vô mua hết. Còn cá Nana đây là những cái dòng này là dòng nó cuốn đàn rất là tốt. Giống cá Nana là chỉ cần nuôi tầm 5-10 con đó là nó đi nó cuốn một đàn với nhau rất là đẹp. Này nó cá bầy với dạng bầy. Đi theo đàn nó dễ thương ha. Thường mua con này không ai mua một con á. Thì người ta mua tầm với lại nếu mà cá bầy mà ăn mua một con á, cá nó rất là dễ bị stress và nó sẽ gọi là tự kỷ á. Tại vì tụi nó có tập tính nó theo đàn, nó mới thấy thoải mái. Cái này chắc phải nuôi một lần ít nhất phải 10 con. 5-10 con là đẹp nhất. Ở dưới này á, thì mình có Phượng Hoàng các bạn ha. Phượng Hoàng. Cái này thì mình biết tên nè. Ở đây có Phượng Hoàng. Phượng Hoàng, có Phượng Hoàng Lam nè. Và rồi Phượng Hoàng vàng đúng không? Dạ đúng rồi.
Tụi này nó còn ngắn người, mình kêu là balloon gì đúng không? Đúng rồi, nó có balloon thì đấy là mình đặt tên là balloon, nhưng mà ngắn người thì nó cứ gọi là short body thôi. Short body. Dạ. Đẹp quá, dễ thương quá. Mấy con này thì khá là dễ để nuôi. Cục màng thì có giá là 20.000 ha. Con Julie là con gì ta? Julie là con cá chuột ở dưới đó. Con chuột này đúng không? Dạ, chuột sao. chuột ở đây sao. tụi anh kêu là chuột sao nè. Dạ. Thì tên của nó thì thấy đặt cũng nhiều, người ta hay gọi là chuột Julie. Anh thì không biết là mấy bạn như thế nào nha, nhưng mà anh rất là thích đi tới những cái tiệm mà họ có kinh nghiệm nuôi. Dạ. Tức là họ là người chơi chứ, giống như em là người chơi. Dạ. Thì khi mà mình đến với cửa hàng như vậy, mình mua cá, mình trải nghiệm, thì ngoài cái việc mà mình được ngắm cá, mình được lựa chọn thỏa thích ra, thì mình còn được học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm, mà Đúng những rồi, cái đó rất là quý giá, mình đỡ phải đóng tiền học. Có thể rằng nhiều bạn sẽ nói là ôi chỗ này giá nó cao quá, hay là chỗ này giá nó mắc hơn bên kia. Nhưng mà không phải đâu các bạn, tại vì cái người ta cho lại mình đó là kiến thức, và cái kiến thức nó rất là quan trọng. Cho nên là với anh á, thì cái giá thành nó không quan trọng, nó quan trọng là cái cách mà chăm sóc dịch vụ của cái nơi đó. Tại vì nhiều khách vô hỏi em á, là cũng bảo là nhiều khi khách cũng thích tiệm em một cái điều là tại vì em cũng hiểu đại khái chung về rất là nhiều về cá em bán á, thì nếu mà mình có thể tạo được cái dịch vụ á, thì em thấy nó tốt trong cái mảng cá hơn. Tại vì nhiều khi á, cái này em đi xong rồi cái người ta hỏi thì mình trả lời được cái mảng đó là cá này nuôi được với dòng gì và nên chơi môi trường nước như thế nào, thì khách người ta cũng nhẹ nhàng khi người ta mua về. Còn nếu mình cứ nói chung chung là cứ bỏ nước máy vô là không được, thì nó sẽ làm cho khách nó hơi hoang mang chút xíu. Ở bên đây thì anh thấy em có set up một số cái hồ set up sẵn ha. Mấy cái này là mình bán luôn mà. Dạ đúng rồi, cái hồ đấy là người ta lay out là làm sẵn luôn. Lay out thô, mình về là sẽ chỉ cần bỏ cái lọc, bỏ nước vô, bỏ đèn là chơi cá. Là bên em set up sẵn hết rồi. Cái này rừng các bạn ha. Cái này em tự làm luôn hay sao? Dạ cái này thì một số cái em tự làm, một số cái thì cái này làm đơn vị thi công. Đơn vị thi công, tại vì nhiều cái mình hơi bận á, nên mình không có phải làm hết được. Cái này là hot trend một thời này các bạn. Cái củ khoai này là khoai Nhật ha. Xong rồi trồng xuống rồi nó ra rễ. Một thời gian nó rất là hot các bạn ha. Đi đâu mình cũng thấy người ta trồng như vậy hết. Nhưng mà mình cá nhân mình khi mình trồng có thể là lúc đó mình bị thiếu ánh sáng hay sao, thì thời gian cái củ của anh nó bị hư. Dạ đúng rồi. Nó bị hư. Còn cái này là một thời gian hình như là nó sẽ ra hoa nữa nè. Dạ. Tại vì cái củ bị hư là do nó thiếu ánh sáng thôi. Nó không đủ ánh sáng. Hàng này á là nó là bắt buộc là anh cho nó càng nắng càng tốt. Có nghĩa nó trồng ngoài trời mà. Rồi nếu mà không có mấy cái đó thì nó sẽ bắt đầu là nó sẽ thái hóa dần, là bắt đầu nó chết. Tại vì dinh dưỡng của cái này nó không còn nữa, nó chết. Làm một cái hồ giống như vậy, xong cái mình hồ bé bé thôi, cái mình trồng cái này mình nuôi con cá, trong đây mình không cần lọc luôn á. Đúng rồi. Nó lọc rất là đã. Nước ở trong veo nhìn rêu rêu vậy chứ nước rất là trong. Ok, giờ mình đi vào trong chút xíu nữa ha. Xíu nữa cái mình quay lại cái chỗ phụ kiện này sau nè. Wow, cái hồ bạn thả rất là nhiều các bạn ha. Rất là nhiều luôn á. Tụi này là moly luôn đúng không? Mấy moly thì cái này gọi là moly vàng. Cái con này hình như là nó kêu là con gì anh quên mất tên rồi. Nó chân trâu á. Đúng không? Hồi xưa thì thật sự bây giờ là nó gọi chung là moly hết, nhưng mà hồi xưa thì nó gọi thời của em chơi á là giống như anh nói là thời đó là sẽ gọi mấy con này gọi là chân trâu trắng, chân trâu đen và chân trâu đốm. Đó, chân trâu trắng là mấy cái con này. Đúng rồi. Chân trâu đen là mấy con này. Và chân trâu đốm là dưới lai tạo dưới 2 con. Và chân trâu vàng đen này là lai tạo của những cái dòng sau này. Và sau đó dần dần người ta lai tạo lại, nó sẽ có những cái dòng short và bắt đầu biến tấu qua ra những cái dòng như là moly bình tích này, là thực chất là nó luôn, nhưng mà nó lai tạo lùng hơn đúng không? Và bây giờ là moly cánh én là cũng là nó, bắt đầu người ta lai tạo ra những cái dòng mới. Thì khi này mình phải tiếp nhận cái tên là moly, tức là chung của cái hồ này. Nhưng mà thật sự thì anh thấy rằng là nó có cái điểm hay. Nhiều người ta nói là cái con moly thôi mà giờ sao giá nó cao quá. Nhưng mà thật sự đó là cái điểm hay của phát triển trong ngành cá cảnh. Đó là tạo một cái sản phẩm mới đẹp hơn, chất lượng hơn. Rõ ràng là mình thấy cái con moly đẹp, bỏ so với mấy con này là con moly nó đẹp rất là nhiều luôn. Tại vì nhiều người ta không đánh giá được cái giá trị là con cá nó đẹp từ cái dáng đến cái màu. Và tại sao nó đẹp thì người ta cứ bảo là tại sao con cá này người ta bán cũng có 10.000 một con,
mà ở bên kia bán 100.000 một con, cuối cùng là nó. Nhưng mà thực sự khi mà bắt đầu nhiều người chơi lâu á, người ta sẽ biết được ở con cá nó đẹp vì giá trị gì, màu sắc như thế nào và tương lai nó đẹp như thế nào. Đúng rồi. Thì đó, còn chứ bây giờ anh mua một con cá 10.000 thì anh không nhìn ra được con cá giá trị 100.000 thì anh bảo là cũng vậy, là người ta sẽ nghi ngờ cái người bán, nhưng thực chất là không phải. Phải là nó sẽ chuyên sâu về hai thứ, một cái người mới tập chơi và người chơi chuyên sâu. Đúng. Thì bắt đầu nó sẽ dễ cho những người chơi hơn. Bạn giải thích rất là dễ hiểu các bạn thấy không? Mà mình là một người làm cá thì mình cũng cảm nhận thấy như vậy, tức là khi mà một cái dòng nào mới về là mình đều có cái sở thích trong người là mình muốn sở hữu nó và mình sẽ nhân giống lai tạo nó. Thì thay vì mình phải lai tạo một cái con để ra cái con đó, mình phải mất rất là nhiều thời gian, thì mình mua hẳn một sản phẩm đã lai tạo rồi và mình sinh sản ra thì mình chỉ bỏ khoảng 3 tháng là mình có bầy con mình chơi. Dạ đúng rồi. Còn sau đó ví dụ như mình làm nhiều quá thì nhiều người làm nhiều thì từ từ giá thành nó sẽ hạ xuống. Đúng rồi. Cho tới khi mà nó thành những bạn này á, thì lại có một dòng mới nữa. Dạ. Đó là cái thú vui của làm cá lai tạo. Chứ hồi xưa, nếu mà bảo một hồi xưa á, những cái con cá bình tích nó mắc tiền, tại vì lúc đó nó không có, là bắt đầu là dần dần nó xuống, ai làm cũng được, bắt đầu nó hạ xuống dần dần. Đúng rồi. Vậy thôi. Giống như cá beta chẳng hạn, mình đầu tiên thì chỉ có sim rồi phướng. Bây giờ thì đụng vô beta là nào là half rồi half moon coi rồi ơi. Mà bây giờ em thấy là người ta chấp nhận cái từ beta. Dạ. Thế là hồi xưa mấy con sim phướng này nó rẻ muốn chết. Đúng ở rồi. ngoài kia nó bán có mấy ngàn con. Đúng. Sau này là bắt đầu nâng cấp lên là mấy chục ngàn con. Dạ. Mà bản thân người ta vẫn thấy rẻ hơn so với những người bán cá chuyên nghiệp. Dạ. Nhưng mà thiệt sự là cùng một con mang tên là half moon với nhau, nhưng nếu để cái hàng đẹp và cái hàng không đẹp sát nhau thì nó khác biệt rõ ràng. Dạ đúng rồi. Giống như hồi đầu mà dòng Fungo bể màu cũng vậy, mới đầu mấy triệu hoặc là chục triệu một cặp cũng có, mà bây giờ thôi còn có mấy chục ngàn. Bây giờ cái tên bể màu nó khiếp lắm. Dạ, thì đó. Full gold, rip bông, tay bơi bướm, lòng ia. Dạ. Từ đó một người ra từ đầu là Việt Nam mình rất là giỏi nha, em phải rất là hay để giới làm cá ở Việt Nam. Là đầu tiên người ta có thể nhập một dòng cá ở nước khác về, sau đó người ta biến tấu, người ta làm ra dòng cá, ngay cả nhiều khi cái nước đó đã từng sản xuất ra cái dòng đó mà quay ngược lại đi mua cá lại từ Việt Nam qua. Hay trong như beta là Việt Nam mình xuất khẩu bể màu hơi bị đỉnh luôn á. Thì đó, em thấy là Việt Nam mình rất là giỏi trong mấy ngành đó. Ok, giờ mình tiếp theo ha. Ở đây những con nào anh biết tên anh sẽ đọc tên này. Đây con này là con điện quang nè. Con này thì khi mà các bạn nuôi lớn lên nó sẽ giống như hào con la hán mà con cam pha mình đúng không? Dạ. Nó rất là đẹp. Mà cái loại này á, thì nó họ cá rô các bạn, nó giống như tụi Ali á, ra nó cũng hơi hung dữ. Size nhỏ nhỏ thì chắc mình còn nuôi chung được mấy bạn này nè, nhưng mà lớn thì chắc không được. Cái con này nhìn giống con cá rồng vậy. Dạ đúng rồi, nó là dòng cá killifish. Thì dòng này nó có rất là nhiều chủng loại. Dòng killifish thì bây giờ thực sự ở Việt Nam nó chưa có là cái phong trào, nhưng mà đối với em á, em cực kỳ thích cái dòng killifish. Nó có 100 mấy chục loại hết. Và cá nó đẹp về màu sắc. Đây là dòng cá thường nhất, nó là killifish vàng và đầu bạc. Đó, nó khá là giống cá rồng với khoảng ở trên cái dòng này thôi. Còn những cái dòng khác thì nó lại kiểu giống như cái Ali cũng có nữa, giống cá rồng mini á. Dạ đúng rồi, nó săn mồi rất là hay luôn. Chỉ cần thả một cái gì đó lên nó làm cái vù y như cá rồng luôn. Nó cũng là họ cá săn mồi đúng không? Dạ, họ cá săn mồi. Dễ thương quá. Cái này là kích thước nó massage chưa? Nó massage để anh, nó bằng đó thôi à. Nó cỡ này thôi. Dễ thương. Ở trong hồ này mình còn một cái con này là con thạch mỹ nhân à? Con thạch mỹ nhân, dạ còn có 2 con. Con này là con thạch mỹ nhân các bạn. Thạch mỹ nhân thì nó nhiều dòng lắm, nó có tới chắc cũng phải mấy chục dòng khác nhau. Này chế cái hồ cá rồng bé xong làm hồ cá rồng mini cũng vui ha, nó xanh xanh đẹp lắm các bạn, dễ thương. Bạn Kili này thì bạn chỉ có 35.000 thôi, bạn điện quang là 75.000 ha, còn thạch mỹ nhân thì 100.000. Cái bạn điện quang này nè nuôi rất là đẹp ha, rất là dễ thương. Mình có một thời gian mình nuôi con này thành ra mình biết tên đó nè. Tiếp theo mình xuống tới ở dưới đi ha. Ở dưới đây mình có kim cương đỏ nè. Với lại tỳ bà beo. Đây là tỳ bà beo. Cái con này thì ở đây á, tụi anh không có kêu là tỳ bà beo, kêu là lau kiến da beo. Còn cái con tỳ bà đó sẽ là cái con mà cái như cây quạt kìa, là tỳ bà bướm. Con ịnh sát thường á. Thì đấy, cái con tỳ đáng lẽ là em cũng đặt tên là lau kiến da beo, nhưng mà lúc mà em lên coi thì hầu như khách hỏi ủa có con tỳ bà beo không thì cái rít bảo mình để lau kiến da beo thì nghe nó hơi quấy, hơi phèn. Xong cái người ta bảo là xong cái hỏi vậy cái rít là đặt tên theo khách luôn, nó để tỳ bà beo lên cho người ta hỏi nó dễ. Cái con lau kính này nó nhìn thì hao cái con lau kiến ở ngoài mà mình thấy đốm ha. Nhưng mà cái con này nó vây lưng đồ nó đẹp hơn và cái đốm nó cũng đẹp hơn.
ở này ở bên nước ngoài thì họ vẫn gọi tên nó là Pleco. Dạ, Pleco hết, hầu hết nó tình gọi tất cả những dòng cá lau kiến là Pleco hết. Pleco hết. Nó chỉ có khác là cái phần phía sau á, là bây giờ lai tạo nó sẽ có cái phần là eo số, eo mấy đúng không? eo mấy là cái là L mấy. Dạ. Còn bên đó thì nó sẽ chơi cái dòng mà nó gọi là dòng mắt xanh mà Angel Pleco á. Angel Pleco. Dạ, cái dòng đó là cái dòng tụi nó rất là thích, mà cái dòng nó cũng khá là mắc tiền. Mất tiền đúng dạ, rồi. Bây giờ rớ vô Pleco là thấy mất tiền rồi. Dạ, ở Việt Nam thì nghe bảo ba con lau kiến thì ta ra sông ra suối ta bắt có mà đầy. Không, đấy là mấy con lau kiến là sông suối, còn mấy dòng mà Angel mắt xanh, mắt đỏ, mắt vàng á, là mấy dòng đó thì không bao giờ kiếm thấy, chứ đa số là lai tạo không mà. Ở đây bạn có con kim cương đỏ, nhưng mà cái con kim cương đỏ này các bạn biết khác á, với lại một số loại kim cương ở ngoài kia họ bán là gì không? Đó là con này nó soft body. Mà ở trong cá kiển á, thì một số loại soft body giá thành nó sẽ cao hơn. Nhưng mà ở đây mình thấy con kim cương đỏ các bạn rất là rẻ, có 20.000 thôi. Nên bạn nào có mà chơi cái thủy sinh chơi con này thì nên tranh thủ chứ cái con này là mình thấy là giá thành nó cũng khá là cao á. Soft body. Thường con kim cương đỏ nó sẽ dài, nó dài hơn cái con dưới này chút xíu. Dạ, dài hơn. đúng rồi. Nhưng mà con này nó ngắn với lại mấy bạn này size cũng còn nhỏ, thành ra cái độ đỏ bạn chưa có phát triển lắm, sau này lớn lên nó đỏ rất là đẹp rồi. Rồi mình sang con tiếp theo. Đây là một cái con mà mình cũng hay quay cho bạn xem là con lông gà. Cái bạn này nè thì bạn nhìn thì thấy bạn hiền nha, nhưng mà ở trong hồ bạn là đại ca đó, là thủ lĩnh. Chính đó. xác luôn. Khi mà khách nuôi con này á, em hay khuyến cáo khách á, con này nó hiền nhưng mà hiền với cá lớn. Còn nếu mà cá mà nhỏ như cá bể màu chẳng hạn, cá bình tích cũng hạn, tại vì con này nó phóng điện được. Đó là phóng điện mình không cảm nhận đâu, nhưng mà cá cảm nhận được. Và nó sẽ có cái tật rất là vô duyên là ăn con mắt của con cá khác. Là nó sẽ mút con mắt luôn á. Nó mút con mắt. Dạ, là có một lần em biết rồi, nhưng mà em không nghĩ là nó sẽ giữ đến mức đó. Em để một bầy cá cánh tiên vô đây, thì trong vòng tích tắc 3 tiếng sau là con nào cũng bắt hết cái mắt luôn. Mà nó ăn lúc này em không biết luôn. Giá man. Dạ, nó hút hết bằng đó mắt của bằng đó một bầy mấy chục con cá, nó hút hết sạch luôn. Nên là nuôi con này á, thì nuôi với cá nhỏ không nên, nhưng mà nuôi với cá lớn thì ok. Mà nó rất là nhanh lớn nha. Anh nuôi con này, anh nuôi ở nhà nuôi 2 con, là con nào con nấy anh mới mua là nó cỡ con này nè. Thì khoảng chừng 3 đến 4 tháng sau nó phải gấp 5 lần con này. Dạ đúng rồi. Dài mà nó rất là đại ca nha. Nó rất là hung dữ. Nó gặp cái con cá khác á là nó xà ra một cái là con kia chạy mất. Mà những cái con chiều kiến này em biết rồi, nó đâu có hiền đâu. Mà nó gặp con này là nó chạy mất. Thì đó, tại vì như thì em đọc ở trên những cái người mà tôi chơi cái dòng này chuyên á, thì người ta lại nói con này nó có tính năng là phóng điện. Cá nó sợ, mình thọt vô mình không cảm nhận được, nhưng mà nó bảo là có tính năng, nó là cá chạch mà chạch điện đó, nó phóng ra một cái luồng mà đủ cho mấy con kia nó sợ. Và cắt nó săn mồi thì thực chất cái thị giác của con này rất là yếu, nó hầu như nó bị mù luôn. Thì tại sao mà một con cá mù mà nó lại săn mồi chuẩn xác, thì đó là một cái thành phần mà nó có thể làm được. Anh nghĩ nó cũng phải như thế nào nó mới thò được trong cái hồ cá của anh, tại vì cái hồ của anh là có luôn cả cá lóc này. Vậy đấy, hồ anh gọi là cái hồ buffet á. Coi như thằng nào muốn ăn thằng nào kệ. Nhưng mà may mắn là tụi nó không có xử nhau, ngay cả cá lóc nó cũng không xử mấy con khác. Nhưng mà ở trong cái hồ đó thì anh quan sát là anh thấy là nó phân vùng lãnh thổ. Hồ cũng khá là rộng, nó phân vùng, thằng này ở đây, thằng kia ở kia, không nào đụng nào hết. Vậy nó mới hay á, còn mỗi góc một kiểu, nó hay hơn nhiều. Ở dưới này thì mình thấy là bạn có củ sừng ha. Bạn có củ sừng albino ha, hay còn gọi là albino đó. Và ở dưới đây là có củ sừng hoàng đế nè. Cái loại củ sừng này cũng là cá săn mồi, khá là dễ nuôi ha. Ở cái này ở nhà anh có nuôi, đó là mỗi ngày cứ cho bạn vài con sâu là bạn ăn. Hoặc là nếu mà bạn nào có điều kiện kinh tế mà mình không có sợ về cái gọi là ngược đáy động vật á, thì có thể cho nó ăn cá mồi. Cá mồi, hoặc là mua lươn lớn lên, bắt đầu là ta sẽ mua lươn con là cắt cho nó ăn. Nó sẽ rất là mau lớn. Chung là nuôi cá thì con này ăn con kia là bình thường các bạn. Nhưng mà mình ví dụ như mình cho ăn sâu mình thấy nó ăn được, hơi sát sanh một xíu. Lớn. Thì mình không cho nó ăn cá, và mua sâu là cho ăn cũng được. Dưới đây thì mình có Ali nè ha. Ali Việt Nam nha. Ali vàng và Ali đen ha. Loại này phổ thông nè. Mà những con này rất là dữ, siêu dữ luôn. Nói chung mà với con khác là lên đường liền. Ở đây mình có con này tên gì đọc kia? Con này tên Pacu. là Pacu. Nó dòng albino Pacu á. Dòng đó là dòng của cá chim. Nó có phải là cái con mà săn mồi họ của thằng Piranha, cá hổ.
Dạ. Đúng không ta? Dạ, nó cũng là một dòng họ của nó. Để anh nhìn kỹ cái răng của nó rất là sắc á. Mà sao con này giá thành nó rẻ như vậy? Dạ, con này nó không mắc lắm. Nhưng mà kích thước nó còn bự hơn em? Dạ, bự hơn nữa. Bự hơn nữa, nó bự cái nào ta? Nó bự cái bàn tay á. Ô ghê vậy hả? Dạ. Nhưng hay mà thật sự nó khá là hiền á anh. Nó không có giữ như cái kiểu săn mồi, mà con này nó có tập tính đúng kiểu như là cá hổ, là nếu mà con cá khác ở trong hồ này á mà chảy máu không là nó sẽ cắn nó chết, là ăn thịt luôn. Còn nếu mà con đó nó không bị thương gì hết thì ok, không sao hết. Anh có thể nuôi một cái nhỏ, ngay một con cá ali nó nhảy qua, hoặc là mình tích qua đó nó không cắn tí nào hết. Nó giống bọn piranha y chang. Dạ, đúng rồi, cá hổ đó. Nhưng mà người ta chơi ở bên Mỹ thì người ta chơi dòng này rất là nhiều ở trong những cái hồ săn mồi, tại vì nhìn nó khá là gấu. Con này cũng thả chung được với lại tụi nó thả chung, nó còn hiền hơn mấy con chê á. Chê panda này nó còn dữ hơn nó. Vậy hả? Dạ. Vậy là tụi này sẽ thả chung được với nhiều loại cá khác. Dạ, củ sừng này nọ ha. Củ sừng là cá ngay người ta là thả chung với cá rồng cũng được nếu mà đủ size. Con củ sừng nó có một nhược điểm là nó không có ăn cái con lăng quăng, con muỗi. Dạ không. Thành ra là khi mà cái hồ mà nuôi như vậy nè là phải đi kiếm cho ảnh cái con cá nào thả vô cho nó ăn. Dạ. Mà cứ thả vô ăn là ảnh ăn bạn ảnh luôn à. Dạ đúng rồi. Thả vô là nó sẽ giết luôn. Thành ra là mình cứ phải đi tự vớt lăng quăng, nó hơi cực. Nó giống như tụi cá lóc vậy đó. Dạ, không ăn lăng quăng. Dạ. Bên đây thì mình có ba đuôi ha. Dạ. Cái này là phổ thông nè các bạn. Dòng này điệu rất là phổ thông ha. Cá thành cũng tương đối là mềm. Ở đây thì cái tụi trê này thì anh thấy nhiều nè, nó quốc dân rồi đó. Cho cái con Baku này làm lần đầu tiên anh mới thấy ở bên ngoài. Em thấy nó vui mà, con đó anh mà có một cái hồ lớn lớn nó tầm 1 mét đó hay là 1,5 mét á, anh thả theo bầy nó đi rất là đẹp. Nó lúc nào cũng đi theo bầy hết đó, nó cứ đi lòng vòng. Nhìn nó cũng dễ thương. Rồi bình thường là em cho nó ăn gì? Thì bình thường á, ở đây là em cho nó ăn cám và cho nó ăn, nói chung là anh có thể cho nó ăn cái dòng này, nó ăn cá chê với cái pacu, anh có thể ngay cả con cá chết mà bị thối rồi đó, nó ăn mất xương luôn, tại vì cái răng của nó sắc, nó cắn bể xương. Nhiều khi em ném một con cá to mà cá lau kiến á mà xương như vậy nó cắn hồi cái không thấy con cá lau kiến đâu luôn. Hấp dẫn ha. Đây là một loại chắc là sẽ trong thời gian tới anh sẽ nuôi nó. Anh ở nhà anh nuôi cũng khá là nhiều con rồi đó. Anh nuôi tới con cá nóc. Rồi cá lóc nữa. Đây là lóc nè các bạn ha. Tụi này là yellow. Đúng rồi, mấy con lóc vàng. Tụi này là yellow nè. Yellow centaurum size nhỏ ha. Ở dưới này là cái con này con cá gì ngộ em? Cá sấu hỏa tiễn hả? Cá sấu hỏa tiễn mini, nó còn bé. Size nhỏ dễ thương quá nè. Nhìn cute ha. Lóc này. Lóc size mini, size nhỏ. Dưới này thì cũng có beta ha. Hồi nãy mình có nói với bạn á là mình biết Ryan đó, qua kênh YouTube là biết qua con beta này nè. Bạn là một người làm rất là nhiều clip chia sẻ kinh nghiệm về beta ở trên đó, và nó cũng khá là hay và khá là thú vị các bạn. Cho nên là bạn nào mà có thể là mình cần cái về kinh nghiệm beta này kia nè, rồi mình cần về cách nuôi, cách chăm sóc, về cá cảnh này nọ, thì mình có thể lên YouTube mình search là Ryan Nguyễn nha. Dạ, Ryan Nguyễn The Fish Lover. Hoặc là Ryan Nguyễn Beta thì cũng sẽ search ra bạn các bạn ha. Cái con này màu dễ thương quá. Rồi mình quay lại một dòng tiếp theo bạn ha. Ở đây bạn có Secan này. Secan này là Secan dạ quang, rồi Secan soft short. Bây giờ Secan em thấy nó có nhiều loại khá là đẹp. Nào là Secan short body của nó là nó sẽ có vây dài nữa. Secan short đuôi dài mà dạ quang nữa. Dạ quang nữa, trời, mấy con đó bây giờ rất là mắc tiền luôn. Và mấy bạn này bạn có màu khác luôn. Bạn có cái màu hồng hồng nè. Rồi màu y chang như là tụi cánh. Dạ đúng rồi, bây giờ là người ta lai tạo khá là hay. Beta mình khoảng thời gian sau này nó có con dạ quang. Nhưng mà do là chính phủ của Thái Lan họ đang cấm, thành ra là không phát triển tiếp thêm màu khác. Chứ nếu mà không cấm thì chắc bây giờ mình cũng có màu hồng, màu tím, những cái màu mà phi thực tế. Anh thấy cấm thì nói chung là về cá nhân anh thì anh thấy nó đúng. Tại vì nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều ở gen di truyền. Vì con dạ quang em đẻ bất cứ con gì nó đều ra dạ quang. Và sau này con cá của mình nó sẽ không còn màu tự nhiên nữa. Giống như là tụi cánh bờm hiện giờ là nếu mà muốn kiếm cái màu mà thật sự của nó, dạ không ai biết nó màu gì. Đúng rồi. Thì nhưng mà vẫn tiếc ở chỗ là có thể rằng là mình cũng phải vẫn làm cái màu nhân tạo đó, nhưng mà mình giữ ở một khoảng nào, mình đừng có lai hết đi tất cả. Nhưng mà
cái em nghĩ là lý do làm vậy là tại vì nếu mà giữ khoảng nào cái giá nó sẽ bị chi phối khá là dễ, tại vì giữ khoảng nào thì có người nào được quyền giữ thì người ta chi phối giá. Đúng rồi. Thì đó nên có thể là người ta dẹp luôn, là cũng có thể là như vậy. Nó phát triển ra con xanh lá nó xong là nó rớt luôn. Dạ. Chứ anh khi mà nó có con xanh lá là nó rồi sau này với ta y chang như cái hồ cánh buồm. Dạ, hay thiệt, công nhận hồi đấy em thấy người ta biến tạo gen ra rất là hay. Nhiều người cứ bảo là nó nhuộm màu mà làm gì Nó cái ở trong gen đó là khi mà đẻ ra là nó ra màu đó luôn. Dạ đúng rồi. Và nó có một cái sự hay cho những người làm cái beta đó là không bỏ con celo nữa. Dạ. Celo lúc này lại có giá. Dạ. Và những cái con màu sắc xấu cũng có giá nữa. Nhưng mình có hơi trắng trắng hơi đen đen cái mình dạ quang xanh lên cái mình thấy nó đẹp liền. Đúng rồi. Nó cải tạo cái loại đó. Cái đèn đánh vô cái nhìn rất là đẹp. Dạ. Cho nên là thôi tổ chức thế giới cấm thì mình cũng nghe theo thôi. Nhưng mà anh thì anh thích cái con đó nó có thêm màu khác. Dạ. Hồng nam tính rồi chứ. Đó đúng rồi, em thích màu hồng ấy. Rồi dưới đây thì mình có 7 màu rồng đỏ các bạn ha. 7 màu rồng đỏ. Cái hồ này thì đa phần là mái, cũng có một tại vì đa số là trống là người ta đều vô người ta lấy hết. Nó bắt trống đúng không? Bắt trống nhiều. 7 màu người ta thích trống không mái. Trống là vô là đa số là cứ vô là lấy trống không mà. Ở đây thì mình có là cái con sặc nè. Sặc này chắc là sặc gấm à? Dạ, gấm với sặc lửa hay người ta gọi là sặc đỏ. Và dạ. Con hồng vĩ nè, rồi sặc lửa nè. Một cái hồ này có nhiều loại sặc các bạn ha. Có vài loại sặc mà sặc thì nuôi nó rất là khỏe. Nó là cái con mà mình thấy bền nhất ở trong cái hồ buffet mình đó. Từ cái ngày anh nuôi tới bây giờ khoảng 5 mấy rồi đó, là bao nhiêu con còn nguyên hết. Còn mấy anh mà cánh bờm cánh tiên là nó rụng từ từ. Nhưng mà nó rụng là do tuổi thọ chứ không phải là bị ăn. Nên nó bự quá nó già nó đi. Ở bên đây thì mình có là 7 màu full gold nè, rồi sóc đầu đỏ các bạn ha. Tại vì cái hồ đó là hồ người ta mua cũng khá nhiều á, nên giờ còn có mấy con mà hàng thì chưa về. Ở đây bạn có rất là nhiều cái loại cá thủy sinh ha. Bình thường mình thấy là ở tiệm cá cảnh thông thường thì sẽ họ bán những cái loại phổ thông thôi, nhưng mà ở đây thì Brian có những cái loại thủy sinh gọi là sao ta, dành cho những người chơi thủy sinh đúng nghĩa đó. Ở đây mình có cánh tiên nè, rồi kim tiền kỳ cao nữa bạn. Thông thường thì các bạn sẽ không thấy những con này ở những tiệm cá cảnh bình thường nha. Tại vì tiệm cá cảnh bình thường họ sẽ là 7 màu úc nè, rồi ba đuôi vừa rồi nè, đó, rồi cánh bươm, cánh tiên. Chứ sẽ có một số loại mà như là cái con này là không có này, chắc chắn nè. Đó. Rồi cái này thì cũng có nhưng mà ít thôi. Đó. Nhưng một số loại nhưng các bạn thấy là như kim tiền kỳ cao nè, rồi sóc đầu đỏ nè, một số loại các bạn sẽ không thấy đâu. Cho nên bạn nào mà chơi thủy sinh thì mình có thể là ghé đây mình tham quan, mình giao lưu chơi ha. Cái con này cũng là một thời anh thích lắm nè. Con này là con thủy tinh. Đó là tên nó thủy tinh, các bạn biết tại sao không? Là tại vì người nó trong suốt luôn, nó trong thấy tới xương luôn. Nhìn nó dễ thương lắm. Cái con này nè mà hồi đó anh chơi á, là anh bỏ vô cái hồ á, xong anh đánh đèn. Anh đánh đèn dạ quang á, cái là nó nhìn nó xuyên qua xương, nhìn đã lắm. Mà tụi này khó nuôi không em? Dạ, tụi đó thì em thấy nó bao dễ nuôi luôn. Nhưng mà nó có một cái kỵ đó là khi mà anh đánh thuốc vô hồ cá nó sẽ không bị bệnh nha. Nhưng mà nếu mà một cái con cá nào trong hồ cá bị bệnh thì tốt nhất là mình không đánh thuốc cho cái hồ đó, mà mình đánh thuốc cho bắt cái con cá bị bệnh mang ra ngoài là đánh đúng một con thôi, đánh đúng cái con đó. Tại vì cái con cá thủy tinh nó rất là nhạy cảm với thuốc. Chỉ cần anh đánh thuốc mà sai cái lượng hoặc không đúng là thuốc của nó, hoặc là nó không bị gì ấy, mà riêng anh đánh thuốc nguyên hồ á, nó bắt đầu trắng người nó chết, mà chết là nó chết hết nguyên bầy luôn. Xử lý con đó thôi, lỡ gì bị con đó thôi. Dạ đúng rồi, còn đừng có đánh một hồ. Đó là cái mình không nên khi mà mình chơi thủy tinh trong hồ. Còn ngoài ra thì nó rất là dễ nuôi, nó không ăn cá con, nó không đụng chạm gì cả gì hết, nó hiền khô và nó chỉ ăn kém, ăn cho nó ăn cám thì nó cho lên ăn trùng huyết nó cho ăn. Ngoài ra nó cứ như vậy nó rất là hiền, nó siêu hiền luôn. Bạn thấy là cái con này á, cái GoPro mình nó hơi cao, có thể nhìn không rõ lắm. Chút mình sẽ lấy điện thoại mình quay lại ha. Thì cái con này mình thấy là nó nhìn nó, nếu mà không nhìn kỹ là không thấy nó trong hồ nữa các bạn ha. Nó trong suốt, nó trong veo, nó xuyên qua cái người nó luôn, thịt nó xuyên qua người nó luôn, dễ thương lắm. Mà cái con này hiện giờ là giá nó mềm nè, 20.000 nè. Ngày xưa anh chơi con này á, ngày xưa là cũng khá là lâu rồi đó. Là 10 mấy năm trước. Anh mua một con thủy tinh này nè, 50.000. Dạ đúng rồi, 50.000. Nó mắc khiếp luôn. Mà thời đó mình không có biết nuôi, thành ra về mình bỏ vô cái chum tròn này nè, xong rồi cây vô thì nó sống được 3 bữa. Bữa đầu tiên vô là hơi ngáp ngáp, xong bữa sau thấy nó bơi nó ăn ngon lành rồi,
bữa thứ ba bắt đầu ảnh xìu xìu xong rồi chiều nó nằm luôn. Dạ, cái con này nó chết là tại vì nó có bị sốc về nước á, cái môi trường nước của nó hơi chỉ cần mang về thả nước vô nhiệt độ ổn định là anh thả cá từ từ như mấy cá khác là ok. Đó, thì cái quay lại cái điểm này là khi các bạn mua cá ở một nơi người có kinh nghiệm nuôi, tức là trước đó người ta cũng có thể đóng tiền học rồi đó, hay là người ta có kinh nghiệm nuôi, người ta quản lý cả một cái cửa hàng cá nhiều loại cá, thì người ta sẽ có cái cách làm cho mình nuôi nó đơn giản hơn, nó dễ dàng hơn. Chứ còn như mình ngày xưa là cứ về thả vô chậu tròn là mấy con này đi hết. Mấy con này nó là thủy sinh đó, thành ra là nó cần một cái môi trường nhất định cho nó. Ở dưới đây thì mình có Ali Thái các bạn ha. Ali Thái thì màu sắc nó sẽ đẹp hơn nè. Đó, màu sắc sẽ đẹp hơn ha. Và chắc là vây kỳ nó cũng sẽ đẹp hơn. Vây kỳ nó đẹp hơn. Tại vì nhìn kỹ thì nhiều người bảo sao nó giống Ali Việt Nam, nhưng mà nhìn kỹ thì nó sẽ đẹp hơn. Tại vì ở trong đây là có những con màu đen nè, mấy con sọc á thì nó chưa có nổ hết màu của nó. Nó còn này con bé, size này size bé. Còn size lớn hơn bắt đầu là nó sẽ nổ màu đẹp hơn rất là nhiều. Mà thú vị là ở con này khi mình nuôi lớn lên thì cái màu sắc nó sẽ thay đổi nè, nó đẹp hơn ha, dễ thương. Bên đây thì cũng còn 7 màu. 7 màu, dạ, nhưng mà màu phổ thông cho giống như cho người ta thả thủy sinh ở ngoài kia. Dạ. Mà những cái loại này rất là khỏe. Dạ, hầu như không chết. Rất là khỏe. Bên đây thì một số hồ thì mình thấy là nuôi có tép nè bạn. Dạ. Tép thì nó rất là nhỏ, bạn chịu khó quan sát ha. Xíu mình nhớ thì mình sẽ bấm quay bằng điện thoại cho các bạn xem ha. Hoặc là mình xin clip của Ryan mình ghép vô cho các bạn dễ thấy. Ở tép thì bên em không có còn nhiều, tại vì mỗi lần về tép là người ta qua người ta mua khá nhiều. Tại vì tép nó mấy tép phổ thông á, màu xanh với màu vàng và màu đỏ là tép, mấy cái màu phổ thông. Tép này gọi là tép màu. Dạ, tép blue, mấy con blue shrimp với red cherry với super red với yellow thôi. Còn ngoài ra thì em có một cái lạ đó là có cua thủy sinh nằm đây, cua nhện nằm ngay góc này. Cua thủy sinh hả? Dạ. Ý, đây nè các bạn, nhỏ xíu xíu. Nhỏ xíu à, nó là cua nhện. Dễ thương ha. Nó cực kỳ hiền luôn. Nói chung là nuôi trong hồ tép, hồ thủy sinh nó sẽ ăn những cái đồ thừa hoặc là phân cặn hoặc là những cái rong rêu, mà nó lại rất là dễ và nó không đụng đến ngay một con tép con tới trước mặt nó không thèm đụng tới luôn. Cái cảm giác đầu tiên mà khi mà anh nghĩ tới mà anh sẽ nuôi mấy con này hoặc là kinh doanh mấy con này, cảm giác đầu tiên là cảm giác anh sợ vớt đó. Tại vì mình cũng mạnh tay á, nhiều khi mình vớt, cái khách mua mình vớt bỏ vô bao lật ngửa lại. Mấy con này thì nó hơi yếu, để nhẹ nhẹ không đụng nó gãy cái càng mà nó, tại vì nó hiền quá. Nó bao hiền lên, dễ thương nha. Ở đây bạn có rất là nhiều loại bạn ha. Ở đây còn ốc kìa. Con ốc này ở dưới hồ này rất là nhiều nè. Xíu mình sẽ quay cho bạn xem. Ở đây thì mình có secan nữa nè. Secan này là secan xanh nè, secan vàng ha. Mà cá của bạn ở đây nó tương đối là khỏe bạn. Thấy mình thấy đi là đi theo nè, đi là đi theo nè, khỏe lắm. Chuột là cá chạch suối. Cá chạch suối. Dạ. Nhìn nó hao hao con chuột. Rồi đúng rồi, bây giờ phong trào nuôi cá suối rất là nhiều á. Là hồi xưa em còn bé thì mình mà chơi cá suối thì người ta sẽ bảo ở cái thằng này cá suối mà cũng đi bắt về nuôi, cá cảnh không nuôi. Còn bây giờ thì ngược lại, thử đụng vào cá suối cho toàn là mắc tiền đúng không? Đúng rồi, đúng rồi. Ở đây là mình có muốn vàng nè, vũ kiếm nè, chuột cà phê nè, nhiều ha bạn ha. Chuột cà phê này vây dài luôn nè. Ồ đẹp quá. Cái con muốn này nó cũng hao hao con mô ly. Dạ đúng rồi, thì nó cũng là dòng từ đấy bắt đầu người ta lai tạo ra. Hao hao mô ly. Dạ. Nó giống con muốn, nó gọi gì là muốn lửa. Muốn lửa. Chuột cà phê, cái bạn chuột này bạn sống cũng dai lắm nha bạn. Dạ. Anh nuôi nó cũng là một con sống dai chắc thứ nhất nhì trong hồ. Dạ. Mà nó mập, nó bự. Bữa trước anh thấy hai con nó có bầu. Dạ. Con cá cái phân biệt rõ ràng luôn, nó bự, nó mập ra, nó ôm bụng trứng. Dạ. Thế là anh tính bắt ra ngoài anh cho nó sinh sản, nhưng mà anh nghĩ giờ bắt ra ngoài không biết trong mà nhiều khi nó đi luôn. Không, nếu mà cá chuột đó, nếu anh muốn nó sinh sản nó không cần phải là bắt nó ra ngoài. Bắt ra ngoài cũng được với điều kiện là cái môi trường đó là nước mới hoàn toàn nha. Và nước càng trong suốt đó, càng không phải trong suốt mà là càng tinh khiết và có luồng nước mặn và hơi lạnh xíu và nó sẽ đẻ lên thành hồ. Là sau đó là anh sẽ dùng cái dao lam á, anh cà cái thành hồ, cà cái trứng của nó ra, nó khều ra, anh mang ra một chỗ khác anh nuôi, chứ không là lập tức nó ăn luôn cái trứng của nó. Đó là cách mà xử lý cho mấy con cá chuột. Tại vì em có thể đẻ cho nó rồi nên em biết là cứ mỗi lần thay nước á, nó cực kỳ thích nước mới, nước luồng nữa, là nó sẽ cố gắng nó đẻ lên cho đó. Ngày về mình thấy nghiên cứu mình bắt nó ra mình đẻ bạn. Dạ. Thấy bà ôm trứng nó sẽ trứng nó sẽ giống như kiểu như vậy này. Giống như vậy hả? Dạ, đó nó sẽ đẻ đầy lên thành hồ. Về để nghiên cứu thêm. Ở dưới đây thì
Bắt đầu cũng hết cái ha. Dạ, cái đấy thì hết hàng rồi. Cái đấy là chuột. Bên đấy là ốc. Dạ, còn bên đó thì em có cá lóc pha Haka nè, là dòng cá lóc mà bây giờ cái nóc á là người ta đang chơi nhiều. À dưới đây hả? Dạ, đó. Đây hồi nãy cái hồ này anh thấy trống lơ, thành ra anh không để ý nó. Đây, cá nóc pha Haka đó các bạn. Ô, cái bạn này của em dạng bơi quá ha. Dạ. Đó, với con dưới con trước mặt nè. Đó. Dạ, mấy con này thì nó dễ thương. Hồi đó em nuôi ở bên Mỹ thì em nuôi nó lên tới size khá là bự và nó hiền lắm. Nó hiền đến mức mà nó guốc lên mấy đứa bạn đó. Dễ thương. Nuôi chung một hồ là mấy con nào mà đừng có bỏ đói nó là mấy con nào ở trong hồ nó ăn hết. Dễ thương. Mà tuổi thọ nó khá là cao, nó cao lắm. Tụi này nó cũng mau lớn nữa. Dạ vâng, tuổi thọ nó cao lắm. Dòng mấy cái nóc này tuổi thọ nó lên tới mấy chục năm mà. 35 năm còn có. Trời ơi. Dạ, tuổi thọ nó cao lắm. Loại này còn một cái dòng hiện giờ nó cũng đang hot, đó là lóc MBU đúng không? Dạ, MBU cái dòng đó thì là dòng nó sẽ dài đến cỡ này. Wow. Dạ, mà nó to với lại nó ăn sò, và mấy cái dòng đó bắt buộc phải cho nó ăn sò, tại vì nó sẽ có cái răng nó dài ra. Không cho ăn cái răng nó sẽ dài quá thì anh phải bắt nó ra lấy cái kìm móng tay anh bấm. Còn không nữa là nó sẽ không mở miệng là được. Mấy con này hình như là thú vui của nó là nuôi là mình coi nó ăn. Nó luyến quyến, mình tới bắt đầu con này còn nhỏ thì nó sẽ không tới đâu, tại vì nó còn hơi sợ. Mà nếu mà anh nuôi nó lớn xíu nó quyến, nó làm chỉ cần đi tới là nó lao tới như con cún vậy đó. Mà tụi này giá thành nó cao không? Con này thì là 150 một con, tùy theo chỗ bán và tùy theo cái màu, tùy theo nó tính theo size. Cái như size của mình nhích lên xíu là mắc hơn, nhích lên xíu mắc hơn. Còn là nhỏ càng rẻ. Mà nuôi nó nếu mà một con mà nó có tuổi thọ cao như vậy mình nuôi chỉ có 150 thôi, nuôi khoảng thời gian, tại vì nó pet mà mình sẽ cần nó sống dai thì các bạn nào mà thích cái nhu cầu mà mình nuôi mà sống thọ dễ nuôi thì con này là dễ nuôi nè. Nhà anh sâu nó cũng ăn nè, cá chết nó cũng ăn nè, rồi trùng chỉ nó cũng ăn, cám nó cũng ăn. Thậm chí là thí dụ như mà trong hồ mà bữa nào mà mình có một con cá mà lạc lòi mình để vô buồn nhưng mà nó không ăn nhau. Nó không ăn nhau, nó có cắn nhau mà nó không ăn nhau. Nó không ăn nhau. Mà nếu mà cái hồ mà nuôi rộng giống vậy thì mình có thể nuôi bầy đàn cũng được ha. Chúng ta tập tính là nó đi bầy đàn đó, nhưng mà tại vì có một con nào mà vô là nó sẽ nguyên lũ, nó sẽ lao vô nó cắn cho nó ăn thịt. Đó là cái cặp bầy đàn. Thì đối với em thì dòng này thì nếu mà người mới chơi nên chơi thằng này, đừng chơi MBU. Thằng MBU nó mắc tiền là một, cái thứ hai mà mình mà không có cung cấp để đủ cho nó mài răng á là mình lại cực. Tại vì nó phải mài răng như thỏ, nó cứ mài răng nó mọc dài hoài như chuột vậy đó. Nên cái dòng cá, ngay cả cái dòng cá nóc mà da beo chấm bi mà nước lợ cũng vậy luôn. Bắt buộc phải cho nó ăn ốc hoặc là cái gì cho nó mài cái răng nữa. Không là mình cực. Cũng là dòng này thì không cần, dòng này thì nó giống như nóc mini á, nó không có cần phải mài răng. Đây mà mình có nhu cầu mà để mà chà rêu á thì những cái con ốc này Nerita đúng không? Dạ, Nerita đúng rồi. Mấy dòng ăn rêu rất là tốt các bạn. Thường là cái hồ thủy sinh đó người ta hay bỏ mấy con này vô để nó ăn rêu. Đây là ốc táo nè. Cái bạn ốc táo này thì bạn sinh sản cũng tương đối là nhiều. Hơi bị nhiều luôn. Nhiều. Nhưng mà cái bạn này là phải có đồ ăn nè. Không có đồ ăn á là bạn lụm luôn mấy cái rêu trong hồ mình á. Ăn hết. Nó ăn sạch hết, không chừa gì hết. Ok, bây giờ mình đi qua bên kia ha. Bên đây có cá lớn hơn nè bạn. Hồi nãy giờ mình đi cá nhí nhí ha. Bây giờ cá bự hơn ha. Ở đây mình có ngân long nè. Với cá tai tượng. Ngân long với lại tai tượng. Con này là con tự nhiên cái quên mất tên này ta. Kim Sơn à? Kim Sơn, Kim Sơn. Nó là gần như là short body nhưng mà nó không phải, nó là semi thôi. Semi thôi. Là nó hơi short xíu. Ngân long. Phía bên này thì bạn tai tượng châu Phi ha. Ở bên em lại tai tượng châu Phi người ta lại thích. Người ta mua nhiều. Cái loại này anh thấy nó cũng có 2-3 loại nè. Có một cái loại tai tượng châu Phi anh thấy giá rất là cao. Đây nè, nó nằm ở dưới đây nè. Nó có mấy con short body nè, nó sẽ mắc hơn đây nè. Với mấy con màu đỏ, mấy con với nó đỏ lên đúng không? Đây nè. Nó sẽ đẹp hơn và nó mắc hơn. Những cái loại mình như vậy thì giá trị nó khoảng bao nhiêu? Như cái con này là 500.000 nè. Đó. Cũng không mắc đâu. Đâu cũng không có mắc lắm, tại vì những cái này là cũng được. Đó, em bán vậy là nhiều người vô là ta, nhiều khi nó vẫn rẻ hơn ở ngoài. Những con short body này cũng xem. Rồi có con short nữa màu đen mà nó đó, con đen thui á. Con đen thui này. Đó, nó cũng là short luôn. Nhìn nó giống y chang con piranha mà. Thì đấy. Bự á ha.
Dễ thương, mà tụi này tuổi thọ nó cũng cao nha. Cao nữa. Dạ. Cao. Dễ chăm nữa, gì nó cũng ăn, gì nó cũng cũng được hết, cám cũng được mà sâu cũng được. Mấy bạn này thì rẻ hơn đúng không? Dạ, cái đấy có 65.000 con à. Nó chỉ cần lùng chút xíu là nó có giá hả? Đúng rồi, người ta cao lên có giá, còn mình lùng có giá. Cá thì chân phải dài, người thì chân phải dài mới có giá. Dưới đây bạn còn một cái hồ cá ba đuôi các bạn ha. Tụi này mình kêu là Oranda nha. Dạ, mấy con Oranda đó, dạ tại hôm bữa em hết mấy con bự rồi, nên bỏ vô đây để cái lọc nó bị hơi vấn đề á. Nhưng mà rốt cuộc lại khỏe, nước đục ngầu mà nuôi quen rồi là nó quen môi trường nước ha. Nó quen môi trường nước, không có lọc luôn á. Em nuôi em không có lọc luôn á, mà nó hơi đục thôi. Tụi này anh thấy hàng nó cũng đẹp nè. Dạ. Thằng đó thì nó mắc tiền hơn Oranda ở ngoài kia. Ở ngoài kia có Oranda dành cho mấy bạn tập chơi, còn Oranda này dành cho người chơi mà người ta biết chút xíu, tại vì nó một con nhỏ như vậy là 100.000. Còn một con lớn thì tính theo size, với lại tính theo cái đầu với cái màu là 400, 500, 600, 700, 800 đến 1 triệu mấy. Giá ok mà. Dạ. Ở đây bạn còn một cái kệ beta, cái này là đam mê nên thành ra là chắc chắn là phải có rồi đó. Beta thì hầu như là đi đâu cũng phải lôi theo, có một cái kệ để cho nuôi cho nó vui. Trồng nó cũng dễ. Số quả tiễn size nhỏ nhìn nó giống như con cá liềm kim. Dạ đúng rồi. Vô người ta bảo ủa anh bán cái liềm kim ở dưới quê không hả? Bà chứ không, mới xấu quả tiễn á. Y chang cá liềm kim. Mà không dễ thương. Beta bạn ha. Beta thì bạn có Nemo nè, Half Moon nè. Để cái này mình kể được tên hết á. Candy nè, Galaxy nè. Đó. Dưới đây có Crystal nè, cũng nhiều loại các bạn ha. Crystal. Nhưng mà do là mình ra cửa hàng, thành ra là mình cũng sẽ để dòng chung chung dành cho mấy bạn chơi đó. Dạ, tại vì đa số khách em thì người ta thích chơi những cái dòng coi nhiều hơn. Đa số người ta toàn mua dòng coi, tại vì khách là nữ nam gì người ta cũng thích cái con mà hơi màu mè một xíu. Với dòng Half Moon thôi. Đa số còn mấy cái dòng người ta chơi chuyên thì người ta thích Super Red chẳng hạn, hoặc là những cái gì mà chuyên môn hơn thì có thể là cái anh Tuấn. chuyên môn xíu nó là One. Dạ, chuyên môn về cái anh Tuấn rồi. Ở đây cái hồ này nó đặc biệt hơn những cái hồ khác, mình thấy nó có giá trị hơn, đó là con Secan đuôi dài. Rất là đẹp hả bạn ha. Nói chung là ở về cá cảnh này bạn thấy là nhiều người nói là nó cũng là con Secan thôi, mắt ABC này kia nè, nhưng mà thiệt sự không phải nha. Nó có cái độ đẹp khác thì nó sẽ có giá thành khác rồi. Các bạn biết là để mà lại tạo ra một con đuôi dài này thì người ta bỏ rất là nhiều công, rất là nhiều thời gian, cộng với lại sự may mắn nữa. Mà tỷ lệ trong bầy nó cũng không cao nữa. Dạ đúng rồi. Cho nên là nó sẽ có giá thành cao hơn. Tụi này thì 50.000 một con. Có 50.000 một con thôi các bạn. Khá là mềm mà tụi này tuổi thọ cao lắm. Mà khi mà đuôi nó dài ra rồi thì các bạn nhìn thấy cái độ đẹp nó khác liền, nhìn nó mướt liền. Phê đã ha. Bởi vì nó đặc biệt hơn nên nó được ở một cái nhà cũng hơi to ngon lành hơn. Tại vì khách em thì thích kiểu như cái thằng này á, thì nên cho nó một cái hồ mà nó có luồng nước với lại rộng rộng xíu á, thì nó thoải mái, nó bơi nó cũng thoải mái hơn nhiều, mau lớn hơn. Còn nếu mà mình ép nó vô trong một cái không gian nhỏ quá thì nó dễ cắn nhau hơn. Dưới đây thì là một cái hồ má ơi luôn á. Nó nhiều dã man luôn á, mà nó không có vấn đề á bạn ha. Bạn thấy để tay nó bu lại nè, trời ơi, nó đẹp. Cái này là bạn đang đánh đèn thường á, đèn này qua đèn dạ quang. Đó là dạ quang lên chắc là nổi lắm á. Đã thiệt chứ. Cái này mỗi lần mà cho ăn một lần chắc hết bịch cám. Dạ đúng rồi, cái lần cho ăn là đổ vô phát là nó ăn hết sạch luôn, không còn. Nhanh lắm, trong vòng chắc 10 giây là ăn hết rồi. Đó, cái sự vui của nuôi cái con cánh buồm dạ quang này nó là cái vậy đó bạn. Đó là mình nuôi số lượng nhiều trong cái hồ nhiều màu, nhìn nó giống như con cá giải vậy đó. Xong rồi nó bơi tới bơi lui đó. Mà tụi này nó cũng sống thọ là một nè, nó dễ nuôi là hai nè, và giá thành nó mềm là ba nè. Dạ đúng rồi, rất mềm luôn á. Mà bây giờ người ta còn cập nhật nó là bờm Tiger nữa nè. Hồi trước thì có mấy con này thôi, sau này có bờm Tiger, mà con này hình như là cái con màu xanh táo là mắc nhất đúng không? Dạ đúng rồi, xanh táo là mắc nhất. Xanh táo là mắc nhất, những màu còn lại thì nó rẻ hơn. Hồi xưa con bờm Tiger này nó cũng mắc ngang ngửa con táo nè, sau này thì nó rẻ. Dạ đúng rồi, bây giờ người ta chơi xanh táo, trong mỗi cái hồ này anh sẽ thấy táo rất là ít, tại vì mỗi lần em về á đồng đều giờ số lượng hết, nhưng mà người ta sẽ bắt con táo nhiều nhất. Thật ra thì nó chỉ là màu mới thôi. Nên là người ta sẽ giống nhau. Đó, cứ con táo là người ta làm nhiều nhất. Rồi mình vừa đi tham quan một vòng sơ sơ tiệm của Brian ha. Và nuôi cá thì chắc chắn là các bạn sẽ cần những cái phụ kiện chăm sóc này kia nè. Giờ em hướng dẫn sơ sơ anh về những phụ kiện này mình có gì ha.
Thì phụ kiện của bên mình bán thì nó khá là gọi là nhỏ nhưng mà cũng đa dạng về cho các bạn chơi, từ căn bản cho đến nâng cao một chút xíu. Giống như là bạn nào mà mới về chơi cá thì mình cái khi mà mua cá mà không biết gì về cái cách làm nước là cái quan trọng nhất. Là các bạn hay cứ nghĩ là ở nước máy để ngoài 2 ngày là xài được, nhưng mà chưa chắc là 2 ngày đó nó đã khử clo là chưa. Thì tốt nhất là mình sẽ sử dụng những cái dung dịch mà khử clo. Thì khử clo ở đây thì mình sẽ có hàng của HRBO, rồi của bên Trung Quốc cũng có, là tốt nhất là của bên Seagem, là hàng này thì nổi tiếng thế giới rồi, các bạn sẽ không có cần phải là lo lắng về nó, và cái tốc độ khử clo nó là siêu nhanh luôn. Và ngoài ra nó có thể sử dụng cho các bạn đến là khử đi những cái nồng độ ammoniac và kim loại nặng trong hồ cá, nó rất là tốt đó. Và khi mà các bạn chơi cá thì bắt buộc phải có chơi thêm vi sinh. Người ta nói là chơi cá chứ không được quyền cho cá chơi mình, mà muốn chơi cá tốt là mình phải chơi nước. Chơi nước tốt là gì? Có nghĩa là mình phải có một cái chế độ hệ vi sinh nó tốt. Vi sinh thì bên mình nó có bán đầy đủ, là từ của những cái dòng phổ thông cho đến những loại có tép cặn, và ngoài trời vi sinh ngoài trời cũng có. Và nếu độ pH của bạn tăng giảm thì mình cũng có cách điều chỉnh xuống. Và vi sinh mà dành cho coi ca thì là khá là hay, là có một cái là bạn sẽ có vi sinh tổng hợp dành cho thủy sinh và dành cho hầu hết tất cả những loại cá, và cộng thêm nữa là có vitamin giúp cho cá nó khỏe hơn và tốt hơn. Đó là những cái loại vi sinh mà mình thấy khách nên sử dụng. Nếu là mỗi lần thay nước mình châm nhẹ một cái, không bao nhiêu hết, nhưng mà mình được cái là cái cá mình nó khỏe và sống trong môi trường nó được tốt. Còn về những cái như là rêu hoặc là những cái trị bệnh, bên mình thì có những cái phòng phổ thông thôi. Giống như là bên các bạn của hàng mà trị bệnh bên ngoài mà của tốt thì mình có phòng Primis này đó, thì nó sẽ giúp cho chị những cái bệnh về nấm này, mà ngoài da thì nó rất là tốt và nó nhẹ nữa. Còn nếu mà hồ bạn mà có sán thì tức dành cho tép thì mình cũng có, và bạn nó diện rêu hại mình cũng có. Và ngoài ra là những thằng về bên rất là nổi tiếng của Việt Nam là Blue Sky, thì đằng này Blue Sky này thì các bạn rất là phổ thông rồi, các bạn chỉ cần dọn một ít vô là các bạn có thể trị bệnh là khá là nhiều loại bệnh dành cho cái thằng Blue Sky đó. Và ở đây thì mình sẽ có luôn những cái phần trang trí rất là nhỏ gọn dành cho những hồ cá. Tại vì không gian ở tiệm mình không có lớn lắm, thì do đó mình chỉ có tập trung những cái đồ mini gắn cho hồ cá, đầy đủ từ những cái đồ trang trí cho bé gái, bé trai hoặc người lớn đều có. Cái tượng Phật này mà để vô trong mấy cái hồ này ha. Dạ. Cái hồ này đẹp ha. Dạ. Để nằm giữa ha, đẹp ha. Rồi những cái gọi là cây bất tử. Dạ. Những cái cây là không bao giờ cần phải chăm sóc về thôi phần nền. Dạ. Mấy cái này thì mấy bạn mà nuôi mấy dạng như chuột hay là lông gà này cái nọ, đồ chơi voi tép, hoặc là các bạn nào chơi những dòng mà cần phải có chỗ cho nó đẻ trứng đó. Đó là những cái mà bạn nên có để cho nó đẻ trứng lên cái đó. Dưới đây bạn còn có lũa nè. Lũa này về thì mình phải ngâm ha. Dạ. Phải ngâm tầm 1-2 ngày. Rồi. Còn nếu mà được thì luộc nó một phát là nó ra hết à. Dạ. Cứ luộc nó tầm 1 lần là nó ra hết nước vàng. Mà cái nước vàng nó thật sự nó cũng không ảnh hưởng gì lắm. Ảnh hưởng mắt mình nhìn thôi. Mình nhìn thôi, chứ nó có nhiều người là chơi kiểu như rừng Amazon, Bioshock lại là thích kiểu đó nữa. Nó có hơi nhớt thì mình bỏ con lau kính nè. Đó, anh bỏ con shark fin vô á, là cái hồ lúa anh nó bao sạch luôn. Là nó ăn một phát là cái món đó là món của nó luôn. Là nó ăn sạch bách luôn. Ngoài ra thì bạn còn có sỏi đá các bạn ha, sỏi đủ kiểu ha. Nói chung là tiệm của bạn cũng tương đối là vừa phải, và nó cũng có đầy đủ phụ kiện ở đây ha. Như phân nền nè, rồi cát nè, rồi sỏi nè ha. Ở đây mình còn có bán trùng ngồi được luôn em? Dạ có, ở đây thì mình có bán luôn là trùng chỉ, rồi cái cá mồi, và có trùng huyết đông lạnh, bo đông lạnh, tim bò dành cho những bạn nào mà sở thích là cho đông lạnh. Tại vì nó đông lạnh thì được cái là nó khỏe, cái là không sợ bị ký sinh, và mình không ăn hết thì là mình thể cất được. Còn nếu mà các bạn cho ăn trùng chỉ mà các bạn ăn không hết chứ không tốt thì nó sẽ bị chết trùng, mà trùng nó chết thì những người nào mà chơi cá là nó cối cái là cá chết, ăn vô là rất là dễ bị chết. Phía bên đây mình để phụ kiện vậy mình có hồ luôn em? Hồ thì có, hồ thì bên ở trên này em có một số hồ phổ thông, còn ngoài đây là sẽ những cái hồ setup trước. Chà, bên trong nó rêu nhiều như vậy mà ngoài hồ nó lại không rêu ha. Chắc là tại mấy bạn này nè ha, mấy bạn Nerita bằng mút rêu ha. Cái hồ này nhìn nó tự nhiên nè, dễ thương em. Hồ đó là hồ không bao giờ mình thay nước, 3 tháng trời không bao giờ thay nước. Châm rồi đúng không? Châm nước rồi chứ không thay. Còn bên này là phần đèn và một số cái hồ nhỏ. Đây có đèn nè, quạt nè, máy cho ăn tự động nè. Đó, đèn, nhiều loại đèn ha. Rồi hồ nhỏ, hồ lớn. Rồi đây là một bộ setup mà khách vừa mới đặt.
thì tí nữa khách sẽ lấy về lọc và cây lũa và thêm một tí phân nền, và khách chơi kiểu vô ở giữa là phân nền bình thường là chơi đá thôi chứ không có chơi phân nền. Về tự set up luôn ha? Dạ, cái này là khách chọn xong rồi tới đây thì em lấy hết xong khách về nhà tự set up. Còn đây là những cái hồ nhỏ dành cho những người nào thích để bàn hoặc là hồ vệ sinh mini thôi. Hồ tròn từ nhỏ tới lớn các bạn ha. Cái hồ này bé bé xinh xinh này. Thì giảm đó em người nào mà thích nuôi cá beta hoặc là mình làm một cái hồ mà combo giống như vậy nuôi cũng đẹp nữa bạn. Hồ dạng này thì cắm điện thôi đúng không? Cắm điện hơn, lọc liếc đầy đủ hết luôn, dễ thương hen. Đó, như cái hồ này bạn cũng đã set up trước rồi nè, mà chắc là cái này bán rồi nè, cá bán rồi, nó rút nước rồi. Dễ thương hen. Hồ đấy là hồ của mấy con tôm kiệt. Cái này là hồ kính siêu trong đúng không? Dạ đúng rồi, hồ kính siêu trong. Đẹp quá. Hồ siêu trong thì được cái là khách em cũng mua rất là nhiều, tại vì hồ siêu trong ấy thì được cái là các bạn để cá vô á nó rất là đẹp, con cá giống như nó bay vậy á, nhìn không thấy cái hồ, nhìn không thấy cái hồ đâu hết, và nhìn cá bơi rất là tự nhiên. Còn hồ kính thường kia thì mình chơi, thật sự là nếu mình chơi cá thường thì cũng ok, còn nếu mà mình chơi dàn thủy sinh á, thì em thấy đa số khách hay chọn siêu trong đó. Tại vì thủy sinh nó cần cái độ nhìn giống như mà không thấy được cái hồ cá kiến phía ngoài, mà nhìn giống như đấy là bức tranh đó. Thì thấy người khách người ta hay chọn cái khoản đó. Còn trong này là những cái phụ kiện căn bản nhỏ nhỏ, là giống như đồ lọc, chủ kiếm, rồi một số phân nền và những cái lọc ván. Nói chung là những cái này là những cái mà gọi là cơ bản á, là khi mà nuôi cá là ai cũng phải có đó. Chẳng hạn như là bơm hút nước ra nè, thay vì mà các bạn phải khiêng cái hồ đi ha, hoặc là múc ca ha, thì bạn cắm này vô bơm ra bơm vô nó cũng ok nè. Rồi vợt vớt cá nhỏ lớn cũng có ha, đầy đủ đó. Rồi máy bơm, nói chung là ở bạn á là nó về cái mảng phụ kiện thì mình thấy là tương đối cũng đầy đủ các bạn. Ở một tiệm cá cảnh ở đây thì nó cũng không phải là lớn lắm, nhưng mà rất là chi tiết, bạn rất là chi tiết ha. Rồi những loại thức ăn cũng vậy nè, có đủ các loại thức ăn ha, như là ở đây là cho cá chép sư tử nè, rồi hồng cát nè, beta nè, la hán nè, ba đuôi nè, Mizuho này là rất là nổi tiếng các bạn ha, Amber cũng vậy đó. Ở dưới đây mình có là cám của Invi nè, rồi cám B2 nè, Tạo Viên nè, cám Omega đó bạn ha. Bạn có những dòng phổ thông trên thị trường nè, những dòng như là cám của 7 màu nè, đó là những dòng phổ thông lắm nè. Đó tới Invi rồi Artemia rồi các kiểu. Ở vô đây là mình chỉ có tiền hay không thôi, chứ còn vào đây thì hầu như là cái gì mình thấy cũng có. Tại vì thường á là em muốn cho khách vô á, là khi mà mình cũng hơi khó tính về cách là khách vô mà ta hỏi một thứ mình không có nó rất hơi khó chịu. Tại vì nhiều khi khách vô bảo có cái loại này không, tuy là mình không thể cập nhật hết được, bây giờ nó rất là đa dạng, nhưng mình cố gắng có được một chút này thì nó sẽ dễ, cơ bản nhất có thể hơn, cho nó dễ cho khách hơn. Hay quá. Thì anh biết Brian cũng cỡ chắc cũng 6-7 năm á, từ cái ngày mà anh xem video em trên YouTube. Thì lúc đó là mình đã ở Mỹ rồi nha, ở Mỹ và mình làm người chơi cá thôi đúng không. Sau đó là em mở tiệm, rồi cũng một cái store này nọ, rồi bất ngờ một cái là anh thấy em về Việt Nam, mà không phải là về chơi mà là về kinh doanh. Thì lý do tại sao em lại chọn là mình về Việt Nam để mình kinh doanh này? Tại vì nếu mà kinh doanh ở bên Mỹ á, thì em làm cũng có tiền, cũng có nhà có cửa xe đầy đủ hết, nhưng mà cái thiếu cái là em sống chung về gia đình hơn. Thì em thích là được sống gần với gia đình, nên là em thấy ở Việt Nam là em có đầy đủ những cái đó, thì em đã quyết định là về Việt Nam để có về gia đình được sống sung túc hơn. Chứ còn ở bên Mỹ thì mình cô đơn một mình có nhiều thì mình cũng một mình thì nó đối với em thì nó không có đáng. Đó là cái lý do chính đáng nhất mà em muốn về. Mình gần gia đình ha. Tại vì có tiền đi nữa thì sau này mình cũng sẽ không có lại được ba mẹ gia đình. Đúng rồi. Tại khoản khắc thì nó chỉ có một, còn tiền mình kiếm ra được, nhưng mà đợi đến lúc mà khoản khắc mà nó mất rồi á, thì lúc đấy mình có nhiều tiền thì cũng chả giờ mua lại. Thì đó là cái mà em suy nghĩ rất là nhiều khi mà em quyết định về. Và đó là cái mà khi em về đầu óc em nó nhẹ nhàng, rất là thoải mái hơn. Hồi đó đi làm là cứ là phải bên đó là cứ phải chờ tới ngày để về Việt Nam. Bây giờ thì giống như em ở đây Sài Gòn đi, thì ba mẹ vợ em ở đây, còn ba mẹ của em á, thì để dưới quê, nhưng mà em chỉ cần thích là em đi xe về thôi, em mà có xe chạy về. Còn ở bên kia phải sắp xếp công việc, rồi đâu phải thích là về được. Mà nhiều khi lâu lâu mình lại khi người gia đình á, mình
thấy ba mẹ mình hơi bệnh cái mà mình cũng về thăm thì đâu có thể nào mà về được. Đâu có về được liền. Mình đâu có về được liền, phải sắp xếp một cái gì đó rồi mình mới về được. Còn ở đây Sài Gòn thì mình chỉ cần búng tay cái là mình thích thì về quê được 1-2 tiếng là tới rồi. Không thành vấn đề với cái đó, thì em thích như vậy. Thì là một người chơi, cũng là một chủ cửa hàng, một cái chủ kênh YouTube, cũng có một lượng follow cũng lớn ha. Tức là em cũng gần nút bạc rồi đúng không? Dạ gần rồi, mà em bỏ thời gian lâu quá nó không chơi tới nổi. Không, cái lượng fan em cũng rất là lớn. Thành ra là anh nghĩ là nếu mà về Việt Nam em tập trung em làm lại thì cái gần nút bạc em chắc trong năm nay. Anh nghĩ vậy. Thì là một người chơi cũng khá là lâu rồi, thì một chủ cửa hàng, nhất là ở nước ngoài nữa. Em có thể chia sẻ về cái tình hình mà cá cảnh ở bên đó? Tình hình cá cảnh của bên đó thì em thì hồi đó ở bên đó thì em chưa có mở tiệm chính thống, em chỉ mở ở nhà và em mở chủ yếu là em bán online trên 2 cái nền tảng là eBay và Amazon là chính, và những lượng khách mà local gần cho em là địa phương đó. Thì đó là cái lượng khách của em. Còn tiệm cá cảnh bên đó thì bây giờ em thấy nó hơi bị kinh tế, nó đánh xuống một chút xíu. Là có nhiều tiệm cá em đã từng biết và người ta đã có nhiều chi nhánh, xong người ta mở gom lại tại vì cái lượng khách nó giảm đi. Nhưng mà được cái là giá cả của cá bên đó với giá cả Việt Nam á, thì nó chênh lệch nhau rất là làm cho mình rất là nhiều. Giống như ở Việt Nam mình bỏ ra là mình mua 1 đồng thì mình bỏ con cá lên 2 đồng, thì bên đấy mua 1 đồng nhập đây mình có thể bán 10 đồng, 20 đồng. Nó chênh lệch rất là lớn, cái biên lợi nhuận mà rất là cao. Đó là lý do là sao mà ở bên đó cái thị trường cá cảnh bây giờ nó là rất là phát triển trên cái mạng, trên online. Offline lại bị tụt xuống nhẹ, nhưng mà online người ta đang đi lên rất là cao. Cái thời của em á, là chỉ cần có khoảng chừng 200-300 người bán ở trên eBay, Amazon thôi. Bây giờ anh bấm một phát là mấy ngàn người bán luôn. Nó nhiều đến mức mà anh không nghĩ tới là nó nhiều đó. Đó là mình chỉ tính tới những người bán online thôi, chưa tính đến những người mà nhỏ lẻ bán local như thế nào nữa. Thị trường rất là lớn, miếng bánh rất là to luôn á. Vậy khi mà mình điều kiện bên đó mình bán tốt như vậy, thì khi mà về Việt Nam để mà kinh doanh thì em có bị cảm giác là mình bị sốc về giá không? Sốc về giá thì dĩ nhiên là có, nhưng mà đối với em á, thì cái này là giống như là một cái khởi đầu. Thì mình mới bắt đầu á, thì mình sẽ biết. Em cũng suy nghĩ trước là về Việt Nam nó sẽ bị sốc về giá, về cái kinh tế, về này nọ. Nhưng mà em cũng có chuẩn bị trước về mấy cái vấn đề đó, nên mình cũng gọi sốc, cũng có hơi sốc, nhưng mà cũng không có bao nhiêu. Tại vì văn hóa bán cho người bên Mỹ nó khác, và văn hóa bán cho người Việt Nam thì nó khác. Thì mình tùy theo mình cập nhật theo hai cái văn hóa đó, mình thấy về đây thì mình bán thì thấy cũng ok, cũng không đến nỗi là gọi là khó khăn lắm trong cái ban đầu. Cũng may mắn là có nhiều người đến ủng hộ đến cái cửa hàng, nên là mình cũng không có đến nỗi là gọi là khó khăn lắm. Đầu tiên là em nghĩ là em sẽ bị ế hoặc là không có khách, nhưng mà cũng được là may mắn là những người ở đây người ta yêu quý. Việt Nam ở đây ai cũng yêu quý, người ta giới thiệu người này người kia đến tiệm khá là đông. Cái hay của em là em mang được đam mê của mình từ nước ngoài, xong rồi về Việt Nam mình lại tiếp tục mang cái đam mê đó về Việt Nam mình. Mà cái chuyện quan trọng là mình, ngoài cái chuyện kinh tế ra, thì cái đam mê, cái niềm tin vào cái môn chơi của mình nó rất là quan trọng. Tại vì mình phải có sự đam mê, mình phải có yêu thích thì mình mới có thể duy trì được. Tại vì anh nghĩ rằng là nếu mà một người chơi thông thường mà về mà mở một cái tiệm cá mà cỡ như em thôi là cũng đã khó khăn rồi đó. Tại vì mỗi con cá thì cách chăm sóc nó khác nhau nè, rồi nói về môi trường, về tiệp khách hàng nữa, nó cũng khác nhau nữa. Ở đây thì anh thấy là em có đa dạng cá, mà mình có thể là nuôi nó khỏe như vậy là cũng luôn giỏi lắm á. Thì cũng phải bỏ tiền học ra một khúc đầu, tại vì tại vì trước đây em chuyên một số dòng, bây giờ thì mình làm cá thì mình không thể nào mình không biết. Theo tính của em là em phải biết trước về những cái dòng cá đó, cách nuôi, cách xử lý như thế nào, rồi em mới lúc mình nói chuyện tư vấn cho khách thì mình sẽ dễ hơn. Tại vì mình bán nhiều dòng mà, thì em sẽ trải nghiệm qua trước, sau đó là nếu mà nó thất bại thì em cứ trải nghiệm từ từ. Như cá ông Tiên như em nói hồi nãy đó, là em có trải nghiệm, em chết mấy lần khi em nhập hàng. Đây là hàng lần thứ đầu tiên là em nhập về mà nó đã khỏe lại rồi. Nó là có bài học cho mình, giống như là một người chơi cá, các bạn đừng có nản chí khúc đầu. Thì dĩ nhiên là mình chưa quen, nhưng mà dần dần mình sẽ tích hợp với những kinh nghiệm, học hỏi được những người đi trước. Mình sẽ vô những cái forum, Facebook, fanpage, hoặc coi những YouTube, là mình sẽ coi đó và chắt lọc được. Mình thử 1-2 lần, lần thứ 2, thứ 3 không được, lần thứ 4, thứ 5 mới là thành công. Hình như là em có một cái website đúng không? Website là The Fish. Không, cái đó là bên Mỹ. Cái hiện tại cái website đó thì em đang để cho chạy, nhưng mà em chưa có buôn bán lại. Cái website đó là Beta Fish USA. Cái đó là em bán cho thị trường bên nước ngoài, tại vì em làm có bên mạng đó.
Chắc là sắp tới về Việt Nam mình cũng sẽ làm một cái website Việt Nam đúng không? Dạ, thì em có tên miền rồi, em có người làm cho em cái mạng đó rồi, bây giờ chưa có xong. Là cái tên đó thì khi ra thì nó cũng là tên của tiệm thôi, tên mà kênh YouTube trước giờ các bạn biết đến em đó là The Fish Lover, đó là cái cửa hàng của em, là cái tên website đó luôn. Dạ. Thì hồi trước á, lúc mà Brian em qua bên Mỹ á, em chơi cá rồi sau đó thì em kinh doanh á, thì nó có khó khăn không ta? Nó có cái gì đó nó làm cho mình cản trở của những công việc? Dạ có chứ. Cái cản trở đầu tiên á, là mình sẽ rất là lầm với cái thị trường bên đó và cái văn hóa chơi cá bên đó. Mình thích là một chuyện, nhưng mà bên thị trường bên đó thì em thấy nó hơi xu hướng về cá săn mồi nhiều hơn là cá nhỏ. Hoặc là nếu mà người ta rất là trau chuốt với cái cá của người ta, giống như ban đầu hai anh em có nói chuyện với nhau, đó là tại vì bên Mỹ nó sẽ chơi trau chuốt, bỏ ra một đống tiền vô nó chơi một con cá, mình nuôi rất là kỹ luôn đó, nên là bên đấy thì nó khó khăn là mình tiếp cận với người ta ban đầu hơi khó. Và thêm nếu mà một người nào đó mà bán ở trên mạng á, thì người ta sẽ phải nói sao ta, phải trau chuốt cái khách hàng và bán độ uy tín phải tốt. Bên đó là cái gì cũng là phải uy tín cực kỳ tốt, là nhiều khi cái lỗi là của khách hàng mà mình không có biết cách nói chuyện khôn khéo á, là rất là dễ bị hạ xuống đến một cái tiệm bán trên mạng. Đó là tại vì trên đó là eBay, Amazon là hai cái nguồn hàng mà hai cái kênh website nó bán rất là mạnh ở trên đó. Mà nếu mà mình bán ở trên đó mà mình không có chú ý đến hai cái mạng đó là sẽ rất thiệt thòi cho mình. Nên là cái đánh giá xấu trên đó là cũng ảnh hưởng nhiều. Ảnh hưởng rất là nhiều. Và cái nhưng bên đó cũng giống, nói thẳng là bên đó cũng không, nhiều bạn nghĩ là bên đó người ta trung thực, cũng không phải là trung thực lắm. Tại vì bên đó có nhiều người em biết là người ta mua cá về, người ta chung một con cá khác, người ta report với cái eBay, Amazon là cái người này bán tao cá chết, rồi người ta đòi gửi tiền lại. Thì Amazon với eBay nó không quan tâm đến người bán lắm, mà nó quan tâm đến người mua nhiều hơn. Thì do đó nó sẽ bắt mình trả tiền lại. Nhưng mà mình mà không khôn khéo là mình biết cách là ok, phải đòi bằng chứng nè, nó cho mình quyền lợi đó, rồi mình sẽ yêu cầu nó phải gọi là lập luận lại cái trường hợp của mình để mình phản kháng lại cái trường hợp là người đã nói xạo. Thì bảo ok, bây giờ cá chết thì mình phải đưa ra bằng chứng, đưa cho tôi biết được là tại sao và đến giờ nào. Thì lúc đó thì nếu mà do mình thiệt á, thì lúc đó thì mình phải trả tiền. Còn nếu mà do mình sai, người ta trả vờ á, thì lúc đó thì mình sẽ thắng lại. Trường hợp đó em bị cũng khá là nhiều nha, chứ không phải là ít. Nên các bạn nào mà có ở bên Mỹ đang muốn thử cái bán trên Amazon, eBay, hãy coi kỹ những cái thành phần mà người ta làm những cái scam bên nó, gọi là lừa đảo khá là nhiều trên cái hai cái mạng đó, nên các bạn phải có trước để tránh được những trường hợp đó. Còn về phần mở tiệm thì em chưa mở tiệm, nhưng mà em có business name, có hết tất cả luôn, có công ty, có này nọ hết luôn. Thì khá là đơn giản, chỉ cần ra một cái chỗ trung tâm tại thị trấn xin giấy là người ta cấp cho, thì nó đơn giản hơn là VinRam rất là nhiều nếu mà làm một cái công ty. Nhưng mà khi mà điều hành và bỏ một số vốn thì nó khá là lớn đó các bạn. Hãy đi hãy kỹ cái giấy đó nó có giống giấy mà export cá về không ta? Export cá em cũng biết làm luôn, nó rất là dễ làm cái đó. Thì một năm chỉ cần đóng tầm 100-200 đô là được. Ồ rẻ. Dạ rẻ hơn. Dạ là một năm là anh có thể, nhưng mà cái cách mà anh đi ra đến cái cửa khẩu để anh nói chuyện với người ta thì cái đó là một vấn đề khác. Còn cái mà làm license mà cái bằng để anh đi nhập cá thì rất là đơn giản. Bên đó thì giấy tờ nó đơn giản, nó không có khó khăn lắm, nhưng mà nó sẽ phức tạp về cái gọi là pháp lý, về giống như con cá đó anh khai như thế nào và anh nhập như thế nào và nó có thể chủng loại gì. Ban đầu thì nó rất là bỡ ngỡ nếu mà anh thực sự làm một mình. Với lại phải tùy thuộc là anh có ở gần cái sân bay nó có được nhập cá không đấy nha. Chứ không phải là anh chỗ em là có sân bay, nhưng mà sân bay của em nó không cho nhập cá. Có nghĩa là phải bật chạy đi tít ra sân bay đâu mấy 5-6 tiếng. Cá nó phải rớt ở đó 5-6 tiếng là đi mấy trăm cây á. Dạ đúng rồi, rồi rớt ở đó, rồi từ đó mình mới nhập cá để mình chạy ngược về. Nếu mà hoặc là nó gửi chuyển phát về cho mình. Dạ, để đó. Nên nó cũng không phải là tùy đâu sân bay không cho nhập cá thì mình cũng sẽ không gửi chuyển phát cá gì đó được luôn. Dạ, đúng rồi. Mình phải chạy lấy. Dạ. Cực dữ. Thì nó cũng có một vài trường hợp nếu mình nhập cá từ nước ngoài về. Dạ. Nhưng mà cái nãy em chia sẻ là cái chuyện mình bán online ha. Dạ. Còn về offline thì khách nó có dễ không? Offline thì theo em thì em thấy cũng khá là đơn giản, nó cũng giống như khách ở Việt Nam thôi. Người ta vô, người ta thích con cá thì người ta sẽ hỏi về nuôi như thế nào, cách chăm sóc và người ta sẽ mua. Nó cũng không có khó khăn lắm. Về cái cách bán offline, tại vì offline thì tại vì em không có mở tiệm lớn ra ngoài, em chỉ mở ở nhà thôi.
Nên khách của em là khách hẹn trước, là người ta hẹn trước, người ta tới, người ta chọn cá và người ta biết mục đích người ta tới là lấy cá gì rồi. Thì em cũng chưa có trải nghiệm là giống như những cái vấn đề phức tạp khó hơn, nhưng mà đa số thì em thấy nó cũng giống nhau, là người ta chọn cá và người ta hỏi lý do và cái gì và giá tiền để người ta mua. Dạ. Phần lớn là người ở bên đó anh thấy là họ đều bán tại nhà giống như em, nhưng mà bán tại nhà vậy mình nó có cần phải đóng thuế thiết gì không? Dạ có chứ, đó lý do là mình phải đóng thuế hết. Đó lý do sao ở bên đó là cái gì cũng phải đóng thuế, mà không đóng thuế, đụng tới thuế là nó cho mình đi tù luôn. Vừa phạt tiền nó phạt mấy trăm ngàn đến 1 triệu đô là bình thường. Wow. Và nó cho mình đi tù là cũng là bình thường. Trời ơi. Dạ. Nên là tốt nhất là khi các bạn ở bên đó mà muốn làm một cái cửa hàng bán ở nhà thì các bạn phải biết là cái khu vực của bạn có được quyền không, chứ không phải là các bạn muốn mở là mở. Dạ, được quyền là một, xong mà bắt đầu là các bạn đến cái chỗ đó nó có cho các bạn là giấy phép kinh doanh được không, phải có giấy phép kinh doanh, sau bắt đầu khai báo với nhà thuế nó đồng ý là nó cấp cho, mỗi năm phải renew, làm mới lại giấy phép đó, đóng thuế với người ta, sau đó là mình mới buôn bán được ở nhà. Phức tạp nha. Cũng phức tạp nhưng không phải là đơn giản. Giống như ở Việt Nam mình thì là thiên đường, muốn làm gì làm mà. Dạ đúng rồi. Ví dụ như mở cái nhỏ nhỏ ở nhà cũng được, cái mở tiệm lớn lớn thì mình phải cần giấy phép kinh doanh này nọ. Còn mà bé bé thì chắc cũng không cần luôn, tiệm cá cảnh thông thường thì cũng không cần luôn. Thì đấy. Nên là bán tại nhà thì là không ai kiếm luôn, nghĩa là không có ai mà đánh thuế mình hết. Thành ra là ở Việt Nam hiện giờ về cái mua bán mở tiệm cá cảnh nó cũng còn đang đơn giản. Nhưng mà khi mà em ở môi trường nước ngoài như vậy rồi về Việt Nam mình mở cái tiệm cá cảnh như hiện giờ thì nó có bị khó khăn không? Nó có bị khác nhau nhiều lắm không? Khác nhau thì em cũng không thấy lắm, tại vì em thấy chắc có thể là tại vì em thích ở Việt Nam nên em thấy nó nhẹ nhàng. Còn bên kia thì em làm thực sự cũng khỏe, ngày em làm một tuần em làm tầm có mấy ngày thôi. Còn mấy ngày còn lại là em chỉ có chăm cá chút xíu là em đi chơi Tại vì nghề cá ở bên đó của em là em bán online là chính, chứ em không bán offline nhiều, nên đa số là em chỉ bận cái đầu tuần. Còn cuối tuần mấy ngày thường từ thứ Năm đến cuối tuần là không làm gì hết. Bên đây thì khi mà mở tiệm cá rồi thì anh nghĩ là nó chỉ là mình có tiền không thôi, đúng không? Dạ đúng rồi, có tiền rồi địa điểm. Tại vì ở Sài Gòn này nếu mở một tiệm cá, em may mắn là em làm ở nhà, chứ còn nếu mà ra ngoài làm mà tính toán không đúng chi ly thì nó cũng mệt. Ở bên kia cũng vậy, nếu mà anh mở thì rất là nhiều chỗ cho anh mở, tại vì nó sẽ là cái kiosk chứ nó không mở được tại nhà. Nó không cho ở đúng không? Dạ, không cho ở, nó chỉ là bán thôi. Dạ đúng rồi. Nhưng mà về cái chất lượng con cá thì cái chất lượng con cá ở đây với bên kia nó có bị khác nhau không? Anh nghĩ là cái chất lượng con cá ở bên kia nó sẽ khó hơn đây chứ. Chất lượng cá thì theo em thì ở mỗi bên thì nó không chính xác gọi là bên nào hơn bên nào. Giống như là ở Việt Nam mình nó sẽ chuộng về những cái dòng cá nào mà mình phát triển tốt thì chất lượng cá nó tốt hơn. Còn riêng bên đó một số dòng thì người ta chuyên môn, giống như cá màu xanh mồi đi, ở Việt Nam mình sẽ có thể chưa chuộng dòng đó, hoặc là cá killifish chẳng hạn, Việt Nam mình chưa chuộng thì bên đó nó rất là chuộng cái dòng đó, thì chất lượng cá bên đó rất là đẹp, rất là tốt. Còn riêng về những cá beta chẳng hạn, người ta cực kỳ dễ tính nhé. Có như khi em bán một con cá cellophane là con cá không có tím màu nào, người ta cũng thích, người ta mua. Còn nhiều khi ở Việt Nam cellophane là chỉ đổ cống là cho cá khác ăn thôi, chứ không. Nó hình như là nó kêu con gì ta, con gì, con dạ quang hay con gì á? Dạ đúng con phát quang hay con gì á? Là nó rất là thích cái cho dù con cá nó chỉ cần thích là được, chứ nó không quan tâm đến màu sắc hoặc là quan tâm đến cái kiểu dáng, mà nó chỉ quan tâm là ok tao thấy con cá này ngộ tao thích cái màu này. Nhiều khi mình thấy con cá nó xấu chất quốc cũng không theo trend, không thị hiếu luôn. Không thị hiếu, nhưng mà riêng dòng xanh mồi ấy là nó có theo trend, theo thị hiếu. Thế thì tại vì bên đấy lại chuộng cái kiểu đó. Nó hơi bên này một xíu, hơi bên kia một xíu, chứ không gọi là hoàn nghiêng vào một bên. Nhưng mà những cái dòng mà nhỏ thì bên đó chất lượng cá thì nó cũng bình thường thôi, yêu cầu không có quá cao. Rồi khi mà về Việt Nam này thì ngoài trừ là em mở tiệm cá như vậy nè, thì anh còn làm thêm gì không? Hiện tại thì em chưa làm gì thêm, giờ em chỉ có làm mỗi tiệm cá thôi. Còn những cái mảng đầu tư khác thì cái này sau này em mới tính tới. Còn riêng bây giờ thì tập trung cho làm cho cá nó ổn định trước, tại vì cái này cũng là cái đam mê và em cũng có cái xu hướng muốn phát triển nó nhiều hơn. Còn thì công việc hàng ngày của em ở đây thì nó cũng khá là đơn giản, tại vì cái cách em set up hồ thì nó gọi là bán tự động, nó nhẹ nhàng, một người làm cũng được. Bán tự động. Dạ, tại vì thay nước với lại vô nước thì có hệ thống nó làm hết.
cứ xả nước ra thì vô nước thì chỉ có một van xả, một van vô, là mình chỉ cần mất 15 phút là tất cả hồ này là được thay nước mới hết. Dạ. Hai tác dữ. Dạ, và cũng không có lọc, thì em xài hệ thống lọc cho nhà luôn, nó sẽ đi qua cái nguồn lọc, nó xử lý hết rồi trước khi vô đây thì không cần phải chịu nước. Do đó em tối đa nhất là cái minimum là cái việc mình cần phải làm á, là mình không có muốn bày ra rất là nhiều ống dơi dợ gì cho tiệm, thì nó hơi không có đẹp lắm, với lại nó tốn thời gian mình quá. Dạ. Thì công việc buổi sáng là cứ thay nước cho chút xíu, 5% nước đến 10% nước thì mỗi hồ, kiểm tra có em nào bị bệnh hay không, rồi mình sẽ cách ly xử lý. Sau đó là mình sẽ coi lại tất là cửa hàng là mình còn thiếu thứ gì, thì bắt đầu là mình sẽ lên đơn hàng đó. Tất cả là chỉ có rồi tới chiều là bắt đầu là có nghỉ trưa. Ở bên em là có nghỉ trưa từ lúc 12 giờ cho tới 2 giờ là em sẽ đóng cửa nghỉ trưa. Tại vì khoảng thời gian đó thật sự thì cũng không có khách mấy nhiều. Nay là anh chiếm cái giờ nghỉ trưa của em. Không xanh đâu, tại vì giờ nghỉ trưa thì chắc là em cũng chỉ là coi lần vặt lại mấy cái chỗ khác thôi, giống như cửa hàng cá có thiếu cái gì không. Sau đó 2 giờ lại mở lại thì bắt đầu là sẽ tiếp tục là tiếp khách bình thường lại. Khách vô rồi bắt đầu là mình sẽ coi những cái layout là mình cần làm. Rồi bây giờ mới đầu thì em đang làm thì nó hơi nhiều việc, tại vì em phải kiêm hết. Và bây giờ em đang đánh qua mấy cái mảng online thì đang làm từ từ. Cái mảng đó tốn nhiều thời gian. Dạ. Hồi nãy em đang nói về là mình bán online, tức là mình bán trên online hay sao? Dạ. Thì em đang tính là có thể là trong tương lai em sẽ để những cái mạng social của em là trên, em có thể làm Shopee hoặc là làm những cái bên mạng bên YouTube, Facebook để em có thể đánh qua những cái mạng online bán cho khách. Tại vì rất là nhiều khách của em muốn hỏi em bán, nhưng mà thực sự bây giờ em còn hơi bỡ ngỡ cách ship hàng ở Việt Nam. Đúng rồi. Cái đó là cái mà em bỡ ngỡ nhiều nhất. Ở bên kia thì rất là đơn giản, đóng hàng vô xong tới một chỗ ship xong. Ở bên này có thể là rất là nhiều cái ship khác nhau nên mình chưa biết chọn, và đầu tiên em còn hơi mới. Và nguyên liệu đóng thùng hàng như thế nào, bên kia thì em đóng thùng mút hết, nó cách nhiệt rồi mùa đông mùa hè nó có quy chuẩn của nó. Còn bên này thì nó em chưa hiểu quy chuẩn lắm, thì bây giờ đang tập từ từ. Ở bên này thì nó có rất là nhiều cái lạ lùng. Anh chia sẻ sơ thôi. Thứ nhất là mất hàng, thứ hai là bị móc thùng, thứ ba là cá cảnh là mình ship đi là mình phải ký cam kết là chết không đền. Và có nhiều khi là mình không được nói là cá cảnh luôn, là đóng đi là mình phải cây thủy sinh hay là thức ăn cho cá gì đó. Thành ra cái rủi ro của mình nó cực kỳ cao. Thành ra là khi mà mình đóng hàng đó là mình phải đóng cách nhiệt nè, đóng 2-3 lớp nè, rồi thùng xốp nè, rồi nhiều thứ linh tinh thì nó mới tới tay được khách hàng. Cho nên là ở Việt Nam cái việc mà ship đi nó khá là phức tạp. Chưa kể là đơn vị vận chuyển nữa. Mình phải chọn đơn vị vận chuyển. Thứ nhất là họ nhanh nè, đó là ưu tiên hàng đầu. Thứ hai là giá thành, chắc em cũng không quan tâm giá thành đâu, nhưng mà khách hàng sẽ quan tâm giá thành. Và thứ ba đó là họ phải cưng cái sản phẩm mình đóng đi mới được. Chứ còn nhiều khi anh thấy là anh gửi hàng đi là bị liệng là một nè, bị bể là hai nè, rồi nóng chết là ba. Nó cũng sẽ là hơi khó khăn. Thì hiện giờ giống như là hiện giờ mình mới mở ra vậy thì tình hình kinh doanh mình nó ổn không? Dạ, tình hình kinh doanh thì em thấy thì khu vực này thì em đang cố gắng là giới thiệu đến tất cả khách ở khu vực này là em muốn bán ở khu vực này trước. Thì offline em bán nhiều nhất. Là thường thì khách tới cho em là tầm đầu giờ chiều đi, sáng sớm thì người ta đi trước. Những người nào làm buổi ca chiều tối thì người ta tới tiệm em sáng sớm. Còn buổi trưa thì em đóng cửa rồi. Còn buổi chiều là bắt đầu là khách vô đông nhất, là chiều tối khách vô đông nhất. Là em thấy em bán cũng rất là ok, cũng không đến nỗi gọi là khó khăn lắm. Mà đây là mình đang mặt bằng nhà. Mặt bằng nhà. Còn cái này là thì mình cũng may mắn là cái đó, chứ thật sự mà nếu mà cái này mà muốn ra ngoài mặt bằng thì cũng hơi mệt một chút xíu. Căn nhà muốn là phải 10 mấy 20 nữa. Thì đấy nên mình hên khá là được mặt bằng nhà để mình thoải mái về đầu óc về cái khoản đó để mình phát triển. Thì sau khi mà em về Việt Nam với Brian rồi em mở tiệm ha, rồi em có dự định là trong tương lai mình sẽ có thể làm thêm gì không? Ví dụ như là mình lại quay lại với cái đam mê là mình làm thêm beta hay là groupie, hay là mình mở thêm trang trại hay cửa hàng gì không? Cái đó là cũng thích đó, nhưng mà thật sự bây giờ em thì em muốn là phát triển cái tiệm em trước, sau đó là nếu được thì em mở thêm chi nhánh khác, hoặc là những cái mở thêm chi nhánh khác để cho mình phát triển thêm. Tại vì để em có ước mơ là mở chuỗi, nhưng mà để coi là thực lực của mình tới đâu. Với lại em cũng có liên kết với những người ở bên nước ngoài
Là bên Mỹ thì em đã có, em được cái ưu ái là tại vì em là có 2 quốc tịch, thì em tất cả những cái gì mà em cần phải làm ở bên đó thì nó sẽ không phiền phức lắm đối với em, tại vì em có thể rất là dễ nói chuyện với người nước ngoài và khách của em cũng có, thì em sẽ đánh qua cái mảng đó nếu mà trong tương lai em có thể làm được. Đấy là cái hướng đi xa. Còn bây giờ thì tạm thời cứ đầu tư vô cái tiệm trước cho nó ổn định, rồi sau này làm những cái bước cứ từ từ là em phát triển ra được, thì em sẽ đi đánh thích nhất là đánh qua mạng bên nước ngoài, là cái thị trường, cái biên bắn rất là lớn mà rất là nhiều người Việt Nam mình đang làm bây giờ. Dạ. Hay quá. Ok, thì cuối cùng á, ở trên kênh anh thì nó có một cái gọi là cái lời khuyên, như là của những bạn đi trước thì nhắn nhủ những bạn đi sau, như là những bạn có thể làm bạn muốn kiếm thêm thu nhập trong ngành cá nè, hay là các bạn đang đam mê, các bạn muốn phát triển cái đam mê các bạn thành thu nhập ổn định cho gia đình này nọ, thì em là một người cũng khá là lâu năm trong ngành cá này, thì em có cái lời khuyên là dành cho mấy bạn không? Dạ, cái này thì nó hơi khó cho em, tại vì em là mới về và với lại em cũng mới bắt đầu nhảy vô cái thị trường bán cá ở Việt Nam thôi. Thì nếu mà bảo là lời khuyên ở Việt Nam thì em không biết nhắn nhủ gì, nhưng mà nếu mà dành cho những bạn nào ở bên Mỹ chẳng hạn, đặc biệt bên nước ngoài á, mà cũng muốn nhảy vô thị trường cá để buôn bán á, thì em có thể có một số lời khuyên nhỏ nhỏ thôi. Cái này là tích góp của kinh nghiệm của em thôi. Thì mấy bạn thì đầu tiên thì cứ khám phá cái mà bạn chơi trước, và khu bạn sống là có phù hợp những cái dòng cá các bạn chơi hay không. Tại vì nhiệt độ bên đấy với khí hậu bên đấy nó hoàn toàn trái ngược, và các bạn hãy cố gắng tìm hiểu cái quan trọng nhất trong cái bán cá bên đó là các bạn đánh được là cái ship và cái bán ở trên mạng. Là 2 cái đó nếu các bạn đánh được á, thì các bạn sẽ thành công. Và cố gắng là tìm hiểu kỹ 2 cái đó. Đó là cái lời khuyên mà em muốn nhắn nhủ dành cho những bạn nào mà có ấp ủ đam mê là bán cá ở bên Mỹ, hoặc là ấp ủ một cái tiệm ở bên Mỹ. Anh cảm ơn em cái lời khuyên vừa rồi ha. Ok, thì cũng cảm ơn Brian Nguyễn hôm nay đã dành thời gian để dắt mình và các bạn đi xem tham quan tiệm của bạn ha, cũng như là những chia sẻ kinh nghiệm của bạn vừa rồi. Dạ rồi, cảm ơn anh Tuấn đã ghé thăm qua, và cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Thực sự là rất là quý anh Tuấn, là tính là quen anh cũng lâu rồi, nhưng mà trước giờ là bên kia nên mình không có dịp này. Thì ở Việt Nam thì mai mốt thì hy vọng là anh em gặp gỡ nhiều hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của mình và anh Tuấn ha. Ok, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.